Để không bị gia đình bán vào nhà hào môn, tôi đã tìm một chị gái trên mạng, chuẩn bị kết hôn theo hợp đồng với cô ấy. Nhưng khi đến cục dân chính đăng ký, nhân viên lại nhìn tôi với vẻ kỳ quái. Đã kết hôn rồi còn đến đăng ký làm gì? Không biết tội trùng hôn sao? Nhìn tờ giấy chứng nhận kết hôn vừa được in ra, tôi hoang mang bước ra khỏi cục dân chính. Cô gái bên cạnh cũng chính là người nổi tiếng ở Hoàn Tây. Anh đã kết hôn rồi, còn bỏ tiền thuê tôi kết hôn giả làm gì? Nói xong để lại một câu tiền đặt cọc không hoàn, rồi co giò bỏ chạy. Tôi gãi đầu, vẫn chưa kịp hoàn hồn. Bản thân chưa từng yêu đương, sao lại có thể kết hôn được chứ? Cúi đầu nhìn tờ giấy in trên tay lần nữa. Người con trai trong ảnh đúng là tôi, còn tên người con gái là Lâm Thi Thi. Nhìn thì khá xinh xắn, nhưng tôi hoàn toàn không quen cô ấy. Tôi lấy điện thoại chụp lại ảnh trên giấy tờ, mở WeChat, gửi cho một tài khoản có ảnh đại diện màu đen. Giúp tôi tra xem cô ấy là ai. Đối phương trả lời ngay lập tức. Tôi mới tạm thời đè nén được sự nghi hoặc trong lòng. Leo lên chiếc xe máy cũ nát, chậm rãi tiến vào một khu biệt thự sang trọng. Vừa dừng xe ở góc khuất, phía sau đã vang lên tiếng bàn tán của người giúp việc. Cậu ấy là ai vậy? Trông đẹp trai quá. Đừng nói linh tinh. Cậu ấy là con riêng không được ông chủ thừa nhận. Mẹ cậu ấy là người phụ nữ thứ ba. Năm đó khi phu nhân sắp sinh, bà ấy mang bầu lớn tìm đến đòi công lý, dẫn đến hai người sinh cùng một ngày. Người phụ nữ đó mặt dày thật. Bao năm nay, luôn viện đủ lý do để bám trụ trong nhà không rời. Cậu chủ nhỏ lại biết điều. Từ cấp 2 đã chuyển ra ngoài sống. Rất nhiều năm không quay về. Không biết hôm nay có chuyện gì. Tôi làm như không nghe thấy cuộc trò chuyện của họ. Tiến vào phòng khách. Mẹ tôi Lý Uyển Như đang đứng chờ ở cửa. Thấy tôi vào nhà, bà vội vàng kéo tôi lên lầu đi tìm anh con trước đã. À mà lấy được giấy kết hôn rồi chứ? Giọng tôi trầm xuống, không lộ vui buồn. Lấy rồi, tuy cô dâu bị đổi người nhưng cũng coi như lấy rồi. Vậy thì tốt, con phải nhớ rõ thân phận của mình. Lâm Tâm Giao là vị hôn thê của anh con. Loại hào môn thượng đẳng như thế, căn bản không phải là thứ con riêng như con có thể mơ tới. Chỉ có anh con mới xứng với cô ấy thôi. Nghe xong câu đó, ánh mắt tôi thoáng qua nét chế giễu. Lâm Tâm Giao là tiểu thư nhà họ Lâm, gia tộc số 1 ở Hải Thành. Thời đại học từng theo đuổi tôi suốt 4 năm. Nhưng vào ngày tốt nghiệp, lại đồng ý lời cầu hôn của anh trai tôi Lục Cẩm Niên. Sau khi mẹ tôi Lý Uyển Như biết chuyện, bà lập tức yêu cầu tôi kết hôn với người khác, để hoàn toàn cắt đứt khả năng giữa tôi và Lâm Tâm Giao. Từ nhỏ đã như vậy, chỉ cần tôi và Lục Cẩm Niên có chút xung đột về lợi ích, mẹ luôn bắt tôi phải nhường nhịn vô điều kiện. Vì tôi là con riêng, sự tồn tại của tôi đã là tội lỗi. Thuở nhỏ bị tẩy não, cảm thấy chịu đựng những thứ đó là lẽ đương nhiên. Nhưng bây giờ tôi đã tỉnh ngộ. Tôi nghiêm mặt, nói dứt khoát. Chúng ta đã thỏa thuận rồi. Đây là lần cuối cùng. Sai lầm là do Lý Uyển Như gây ra. Người vì muốn được gặp cha mỗi ngày, cố tình bám trụ ở nhà họ Lục chính là bà ấy. Người muốn lấy lòng Lục Cẩm Niên cũng là bà ấy. Tôi sẽ không dùng cuộc đời mình để trả giá thay bà. Lần này xem như trả hết ơn sinh thành. Kết thúc tại đây. Lý Uyển Như không kiên nhẫn đáp lại biết rồi. Trong lúc nói chuyện chúng tôi đã đến phòng của Lục Cẩm Niên. Lục Cẩm Niên thấy tôi đến liền chào hỏi thí nghiệm. Sao em lại đến đây? Tôi còn chưa kịp nói, Lý Uyển Như đã giành nói trước Cẩm Niên. Thí nghiệm hôm nay đi kết hôn rồi. Nghe xong Lục Cẩm Niên vô cùng bất ngờ. Nhanh vậy sao? Cô gái ấy là ai vậy? Có xinh hơn em dâu Tâm Giao không? Lý Uyển Như mỉa mai làm sao có thể. Cả Hải Thành này cũng không tìm được người nào có thân phận cao quý hơn tiểu thư Tâm Giao. Thí nghiệm thì có thể cưới được cô gái tốt đẹp nào chứ? Chắc là loại nhà nghèo nát bét. Không dám dẫn đến đây. Sợ bộ dạng nghèo rớt ấy bẩn mắt con. Lục Cẩm Niên nói với giọng đầy ghen tuông. Sao lại thế được? Em trai đẹp trai như vậy. Nếu không thì em dâu Tâm Giao đã không theo đuổi em suốt 4 năm. Đẹp trai thì có ích gì? Rề rách đi với tất rách. Thân phận như em ấy, không biết là tiểu thư nhà nào mù mắt mới chịu gả cho. Tiểu thư Tâm Giao chẳng qua chỉ xem em ấy như đồ chơi. Chơi đùa tùy tiện. Chỉ có Cẩm Niên con mới xứng với cô ấy. Tôi hơi cau mày. Người trong ảnh kia từ diện mạo đến khí chất, chẳng hề dính dáng gì đến loại nhà nghèo hèn không ra gì cả. Nhưng tôi cũng chẳng buồn phản bác mấy lời vô thưởng vô phạt ấy. Lúc này cha tôi Lục Văn Tông xuất hiện ở cửa. Ông cau mày, lại có một vị khách quý sắp tới. Sao các con còn lề mề vậy? Lục Cẩm Niên im lặng tỏ vẻ vô tội. Lý Uyển Như thì vừa khóc vừa kể chẳng phải do đứa con hoang này sao? Hôm nay lấy được giấy chứng nhận kết hôn, lại không thèm xem tôi, người làm mẹ, ra gì.
Ánh mắt của cha tôi lập tức dồn hết lên tôi. Kết hôn rồi. Sao không nhờ nhà giới thiệu cho một người? Chứng nhận kết hôn đâu? Đưa cha xem thử. Đối mặt với sự quan tâm từ người cha xa lạ này, tôi khựng lại một chút. Lấy tờ giấy in trong bao lì xì ra. Nhưng liền bị Lý Uyển Như giật lấy. Đưa tôi xem. Cái loại vợ không ra gì của con rốt cuộc tên là gì? Lục Cẩm Niên tò mò hỏi ba. Ai sẽ đến vậy? Khiến ba căng thẳng thế. Lục Văn Tông vừa nghĩ đến người đó, liền cảm thấy rạng rỡ hẳn lên. Ông kích động thốt ra một cái tên Lâm Thi Thi. Tôi lập tức sững người, cái tên này nghe quen quá. Lục Cẩm Niên mơ hồ không hiểu Lâm Thi Thi là ai. Rất lợi hại sao? Tôi cũng tò mò lắng nghe. Bản thân tôi ở Hải Thành cũng xem như có chút quan hệ, nhưng chưa từng nghe đến cái tên Lâm Thi Thi. Cha tôi giải thích con không biết cũng bình thường. Người này rất thần bí. Ngay cả ba cũng chưa từng gặp. Cô ấy là dì út của Lâm Tâm Giao. Mới 28 tuổi. Đã trở thành người nắm quyền thực sự của nhà họ Lâm. Lý Uyển Như theo phản xạ kinh ngạc. Vậy chẳng phải cô ấy còn hợp với Cẩm Niên hơn cả tiểu thư Tâm Giao sao? Lục Văn Tông câu có nói bậy gì vậy? Tiểu thư Lâm đã kết hôn rồi. Tôi hơi nheo mắt. Nếu người trong giấy kết hôn thật sự là cô ấy, vậy thì có vẻ Lâm Thi Thi biết chuyện gì đang xảy ra. Lý Uyển Như hơi thất vọng, chồng cô ấy là ai vậy? Lại may mắn hơn cả Cẩm Niên. Ánh mắt tôi lập tức nhìn thẳng về phía Lục Văn Tông. Chỉ nghe ông nói không biết. Nghe nói cả cô ấy và chồng đều không thích xã giao. Lục Văn Tông nhíu mày trầm ngâm. Không biết hôm nay sao lại đến bất ngờ như vậy. Nhà họ Lâm là hào môn số 1 Hải Thành. Người nắm quyền lại càng thân phận cao quý. Còn nhà họ Lục chỉ thuộc dạng khá trong tầng trung. Cuộc hôn sự này vốn là Lục Cẩm Niên trèo cao với Lâm Tâm Giao. Chủ nhân gia tộc có thể đến dự hôn lễ đã là điều vinh hạnh. Không ngờ hôm nay lại đích thân đến tận nơi. Lý Uyển Như lại khẳng định chắc nịch. Nhất định là do Cẩm Niên quá xuất sắc, khiến nhà họ Lâm chú ý. Chiếc đồng hồ này của Cẩm Niên không đủ khí thế. Hôm nay có trưởng bối quan trọng đến nhà, phải chọn một chiếc trông khí chất hơn. Lý Uyển Như nhét tờ giấy in chưa kịp xem, trở lại tay tôi, vội vàng kéo Lục Cẩm Niên đi chọn đồng hồ khác. Tôi cười nhạt giễu cợt. Bộ dạng này còn sốt sáng hơn cả mẹ ruột. Lúc này quản gia lên lầu nhắc nhở, thưa ông, người nhà họ Lâm sắp đến rồi. Lục Văn Tông quay người xuống lầu. Lúc đi ngang qua tôi thì thuận miệng nói, con lâu rồi không về nhà, uống ly rượu mừng rồi hãy đi. Tôi khẽ gật đầu theo dòng chuyện, muốn ở lại xem thử Lâm Thi Thi rốt cuộc là ai. Trong phòng, Lý Uyển Như đã giúp Lục Cẩm Niên chọn một chiếc đồng hồ khác. Nhìn Lục Cẩm Niên trước mắt nhã nhặn lịch thiệp, Lý Uyển Như trong mắt tràn đầy niềm vui và thỏa mãn không che giấu. Hơn 20 năm trước, nếu không có sự xuất hiện của phu nhân Nam Tĩnh Thư, người kết hôn với Lục Văn Tông chính là Lý Uyển Như. Bà ta hận Nam Tĩnh Thư, nên cố tình gây chuyện để sinh cùng ngày với bà. Ở bệnh viện tráo đổi 2 đứa trẻ. Giờ đây con trai bà cuối cùng cũng sắp cưới vào nhà hào môn. Nam Tĩnh Thư còn sẽ chuẩn bị cho Lục Cẩm Niên một món quà cưới hậu hĩnh. Mọi chuyện đều đang phát triển theo hướng tốt đẹp. Còn tôi lại chỉ có thể lấy thân phận con riêng, nghèo hèn mà cưới một người phụ nữ không ra gì. Phong thủy luân chuyển. Lý Uyển Như cho rằng tất cả là do Nam Tĩnh Thư nợ bà ta. Lúc này dưới lầu, tôi lười biếng dựa vào góc tối bên cầu thang, nhìn chằm chằm về phía cửa, lặng lẽ chờ người nhà họ Lâm đến. Không biết đã bao lâu, Nam Tĩnh Thư được người hầu dìu từ trên lầu bước xuống. Bà mặc một bộ sườn xám, thân hình hơi gầy gò, toàn thân toát lên khí chất nho nhã, mang theo vẻ lạnh lùng thanh cao. Người hầu khẽ nói, phu nhân sức khỏe không tốt, vẫn nên đừng xuống dưới. Nam Tĩnh Thư lắc đầu, không được. Hôm nay là ngày quan trọng của Cẩm Niên, tôi không thể vắng mặt. Tôi nhìn bóng lưng Nam Tĩnh Thư, ánh mắt đầy cảm xúc dịu dàng như ánh mặt trời. Nói ra thì buồn cười. Nam Tĩnh Thư, người lẽ ra có đủ lý do để hận tôi nhất, lại là người duy nhất trong nhà họ Lâm mang lại ấm áp cho tôi. Lý Uyển Như chẳng giống mẹ chút nào. Hồi nhỏ thường xuyên quên cho tôi ăn. Tôi lúc còn bé đói khát đến thê thảm, vừa biết đi đã phải ra thùng rác tìm đồ ăn. Có lần bị Nam Tĩnh Thư bắt gặp. Từ đó mỗi ngày đều đặt sẵn chút đồ ăn trong vườn cho tôi. Suốt 12 năm không gián đoạn. Nếu không nhờ lòng tốt của bà ấy, có lẽ tôi đã chết đói từ lâu rồi. Nhìn Nam Tĩnh Thư ngày càng xa, nghe tiếng ho của bà vang vọng lại, tôi nhíu mày lo lắng. Lúc này cửa chính bất ngờ vang lên động tĩnh. Người nhà họ Lâm đến rồi. Lục Văn Tông đích thân ra cửa đón Nam Tĩnh Thư. Sau vài câu khách sáo liền nhường lối. Một đoàn người uy nghi tiến vào nhà. Tôi lập tức nhìn thấy Lâm Thi Thi. Khuôn mặt thanh tú yêu kiều của cô khiến người ta say mê. Đi đầu như ánh trăng giữa muôn sao. Khuôn mặt ấy so với ảnh còn sắc nét hơn.
từng cử chỉ đều toát lên vẻ quý phái. Có lẽ cảm nhận được ánh mắt của tôi, cô đột ngột nhìn về phía này. Trong khoảnh khắc bốn mắt giao nhau, ánh mắt cô sắc bén, khiến tôi tim đập loạn nhịp. Tôi còn muốn nhìn xem cảm xúc trong mắt cô là gì. Nhưng Lâm Thi Thi lại rời mắt sang chỗ khác, khiến tôi cảm thấy như trúng một chiêu hư không. Bộ dạng này rốt cuộc là biết tôi, hay là không biết tôi đây? Lục Văn Tông cười niềm nở. Tiểu thư Lâm, còn tiên sinh Lâm đâu? Không cùng đến sao? Vừa nói xong, tôi cảm giác Lâm Thi Thi như lại liếc nhìn tôi một cái. Cô thản nhiên đáp anh ấy không tiện. Mọi người vừa trò chuyện vừa bước vào phòng khách. Lâm Tâm Giao, người từng theo đuổi tôi 4 năm, đi theo sau các trưởng bối. Sau khi được trang điểm kỹ càng, cô ấy trông trưởng thành và chín chắn hơn hồi đại học. Cô không nhìn thấy tôi, lơ đãng nói chuyện nhỏ với Lục Cẩm Niên. Mọi người vây quanh mời Lâm Thi Thi ngồi vào vị trí chính, bắt đầu bàn bạc chuyện hôn sự giữa hai người. Lúc này tôi mới từ trong bóng tối bước ra, lặng lẽ đứng nhìn cảnh náo nhiệt trong phòng khách. Cánh tay bất ngờ bị ai đó kéo lấy. Lý Uyển Như hạ giọng trách mắng thí nghiệm. Con còn đứng đây làm gì? Chẳng lẽ vẫn chưa dứt tình với Lâm Tâm Giao? Mẹ nói cho con biết bây giờ cô ấy là chị dâu con rồi. Tôi hất tay bà ta ra bình tĩnh nói yên tâm. Tôi không hứng thú làm tiểu tam. Là ông Lục bảo tôi ở lại uống ly rượu mừng. Từ nhỏ tôi đã hiểu chuyện. Cách tôi gọi Lục Văn Tông là ông Lục. Lý Uyển Như nghiến răng nói đó chỉ là phép lịch sự của ông ấy. Mày còn tưởng thật à? Tao thấy mày đúng là không biết mình là ai. Trường hợp như hôm nay, ngay cả tao còn không được vào để khỏi làm mất mặt nhà họ Lục. Mày là một đứa con riêng mà xứng đáng ngồi vào vị trí chính sao? Bây giờ lập tức cút đi cho tao. Thật là hết chịu nổi. Ôn chết đi được, tôi bực bội trừng mắt. Đang định nói thì khóe mắt tôi bất chợt thấy Lâm Thi Thi đứng dậy. Cô ấy chỉ vào điện thoại, rồi bước ra ban công. Có lẽ là đi nghe điện thoại. Tôi sáng mắt lên được rồi tôi đi. Thuận miệng qua loa với Lý Uyển Như. Tôi bước ra khỏi phòng khách nhưng không rời đi. Quay người đi về phía ban công. Ban công tầng trệt nối liền với vườn hoa bên ngoài. Tôi vừa đến gần, Lâm Thi Thi đang gọi điện, bỗng cúp máy với vẻ mặt lạnh lùng. Ánh mắt sắc lạnh nhìn thẳng vào tôi. Tôi khựng lại một giây đối mặt với ánh mắt nguy hiểm của cô ấy. Tôi bỗng nhếch môi, thử gọi một tiếng vợ yêu. Một cánh cửa kính ngăn cách sự náo nhiệt trong phòng khách. Tôi nhìn chằm chằm vào Lâm Thi Thi quan sát phản ứng của cô ấy. Nhưng thấy người phụ nữ kia khi nghe thấy cách gọi này, càng lạnh lùng hơn, không chút dao động cảm xúc. Quay người trở lại phòng khách. Tôi vội vàng bước lên chắn đường cô ấy. Lâm Thi Thi nhíu mày nói tránh ra. Giọng cô ấy lạnh lùng dễ nghe, ngữ điệu quý phái như có ma lực khiến người ta muốn nghe cô nói tiếp. Tôi nhận ra điều gì đó. Cô không nhận ra tôi sao? Sắc mặt Lâm Thi Thi lộ rõ vẻ khó chịu. Tôi cần phải nhận ra anh sao? Thưa anh, tôi đã kết hôn, mong anh tự trọng. Tôi hơi choáng váng. Người này rõ ràng không quen tôi, lại nói đã kết hôn. Chẳng lẽ là Sở Dân Chính ghi sai thông tin? Tôi tò mò hỏi vậy chồng cô là ai? Không liên quan đến anh. Lại là 4 chữ lạnh lẽo. Tôi lấy bản sao giấy chứng nhận kết hôn ra, đưa đến trước mặt cô ấy. Tiểu thư Lâm, người nữ trong tờ này là cô đúng không? Lâm Thi Thi nhìn tờ giấy in, ánh mắt rơi đúng vào tên tôi. Trên đài báo cô gọi là Tổng Giám đốc Lâm. Một bản sao chẳng đáng bao nhiêu. Làm giả thì cũng phải chuyên nghiệp một chút. Lâm Thi Thi không quay lại phòng khách, bước nhanh từ vườn hoa đi về bãi đỗ xe. Tôi đuổi theo định nói rõ mọi chuyện, nhưng bị hai vệ sĩ áo đen chặn lại. Tôi gọi với theo bóng lưng cô ấy, tiểu thư Lâm, giấy chứng nhận đó là thật. Nếu cô không tin có thể đến Sở Dân Chính tra. Lâm Thi Thi không dừng bước, lên xe rồi lập tức rời đi. Trợ lý riêng của cô ấy thì ở lại. Tôi quay lại phòng khách, gặp ngay Lục Cẩm Niên. Vừa hay anh ta thấy tôi đang dây dưa với Lâm Thi Thi, nhưng không nghe rõ chúng tôi nói gì. Thấy Lâm Thi Thi rời đi, tôi cũng lái xe điện đuổi theo. Lục Cẩm Niên lập tức hỏi tiểu thư Lâm sao lại đi rồi? Có ai đắc tội với cô ấy à? Trợ lý riêng mỉm cười nói Tổng Giám đốc Lâm có việc cần xử lý. Xin phép đi trước một bước. Phiền anh Lục báo lại với trưởng bối trong nhà. Ông chủ không để lại lời nhắn nhắc nhở cậu trai kia. Tức là không tính toán gì cả. Lục Cẩm Niên lập tức gật đầu. Lịch sự tiễn trợ lý ra về. Sau khi bàn định ngày cưới xong, người nhà họ Lâm ăn trưa xong thì cáo từ. Tiễn khách xong, Lục Văn Tông lo lắng chạy đến hỏi sao tiểu thư Lâm lại đi rồi. Chẳng lẽ nhà mình có gì tiếp đón không chu đáo? Lục Cẩm Niên, không ngờ hôm nay Lâm Tâm Giao lại hồn vía lên mây. Nhìn quanh như đang tìm ai đó. Nghĩ đến gương mặt tuấn tú của tôi, anh ta siết chặt nắm đấm. Ánh mắt lóe lên ba ơi. Con thấy thí nghiệm quấy rầy tiểu thư Lâm.
Cô ấy tức giận bỏ đi, còn để lại lời nói rằng ba nên quản giáo tốt con trai trong nhà. Làm như vậy, liệu nhà họ Lâm có nghĩ nhà mình giáo dục không tốt không? Sắc mặt Lục Văn Tông lập tức sầm xuống. Bên kia tôi vừa lái xe điện rời khỏi khu biệt thự thì đã để mất dấu người. Đang bực bội thì điện thoại reo lên. Tôi bắt máy, đầu dây bên kia là giọng một thanh niên. Là người của tôi, ký danh Lão Đại. Gần đây có rất nhiều người đang điều tra xem Lục tiến sĩ là ai. Tôi nhướng mày, không lộ thân phận đấy chứ? Dĩ nhiên rồi. Dù sao cũng chẳng ai nghĩ người đã phá giải được vấn đề nhiên liệu dầu sinh học lại chỉ là một thanh niên mới tốt nghiệp đại học, trông còn vô hại. Còn gì nữa không? Tôi cắt ngang lời làm nhảm của cậu ta. Phải rồi, tra được thông tin của Lâm Thi Thi rồi. Cô ấy là nhị tiểu thư nhà họ Lâm. Nghe nói thủ đoạn rất độc, máu lạnh vô tình, nên từ nhỏ đã bị đưa ra nước ngoài. Ai cũng tưởng nhà họ Lâm sẽ giao lại cho cha của Lâm Tâm giao. Không ai ngờ Lâm Thi Thi đột ngột về nước vào tuần trước. Không rõ dùng thủ đoạn gì ép lão ra từ chức, nắm quyền tập đoàn Lâm Thị. Ký danh tò mò hỏi. Hôm nay không phải anh tìm người dễ khống chế để kết hôn giả sao? Sao cô dâu lại thành nữ diêm vương mặt lạnh thế này? Lão Đại, nếu tình trạng hôn nhân của anh không ổn định, sẽ ảnh hưởng đến việc công ty niêm yết đó. Cha giúp tôi cách liên lạc và lịch trình của cô ấy. Tôi sẽ tự đi tìm. Sở dĩ tôi đồng ý yêu cầu nực cười kết hôn ngay lập tức của Lý Uyển Như là bởi nếu người đứng tên pháp nhân đã kết hôn thì việc nộp hồ sơ niêm yết sẽ thuận lợi hơn. Nhưng giờ lại bị gán hôn một cách kỳ quặc, còn không biết đã dính phải âm mưu gì. Thân phận của Lâm Thi Thi không đơn giản. Tốt nhất là ly hôn càng sớm càng tốt, tránh rắc rối không đáng có. Tôi cúp máy. Tôi xoa xoa ấn đường. Chuyện này có hơi rắc rối. Với thân phận như Lâm Thi Thi, ra ngoài đều có vệ sĩ tháp tùng, không dễ gì gặp được. Hôm nay không nên buột miệng gọi một tiếng vợ khiến cô ấy tức giận bỏ đi. Tôi thở dài, khởi động chiếc xe cà tàng chậm chậm chạy về nhà. Rời khỏi trung tâm thành phố phồn hoa náo nhiệt, đến khu thành phố trong làng ở ngoại ô. Hồi cấp 2 khi chuyển ra khỏi nhà họ Lục, tôi không có bao nhiêu tiền, chỉ có thể thuê căn nhà cũ nát ở đây. Về sau sống quen rồi nên không chuyển đi nữa. Rẽ vào một ngõ chuẩn bị về đến nhà thì bỗng có một bà lão 80-90 tuổi lao ra từ ven đường. Tôi lập tức phanh gấp, suýt nữa thì đâm trúng. Tôi nhìn bà lão, ban đầu tưởng là giả vờ bị xe đụng, nhưng nhanh chóng nhận ra có gì đó không đúng. Dù bà cụ gầy gò nhỏ bé, nhưng ăn mặc chỉnh tề, không giống người bình thường. Trên cổ bà đeo một tấm thẻ, trên đó ghi số điện thoại liên hệ. Cuối cùng còn ghi chú nếu bà bị lạc, hãy gọi số này, sẽ có hậu tạ xứng đáng. Quả nhiên là mắc bệnh Alzheimer. Không biết là người nhà ai bị thất lạc. Tôi lập tức lấy điện thoại ra bấm số trên thẻ. Bà lão đang ngơ ngác trước mặt bỗng có phản ứng. Bà nắm chặt lấy cổ tay tôi. Đôi mắt đục ngầu bỗng sáng lên. Cháu rể. Cháu là cháu rể của bà. Khóe miệng tôi giật nhẹ. Độc thân 22 năm. Sao tự dưng lại có thêm một người vợ thế này? Chẳng lẽ hôm nay Sở Dân Chính mở bán buôn? Tôi thấy buồn cười, thuận miệng hỏi bà ơi, cháu gái bà là ai thế? Bà lão nhíu mày suy nghĩ. Cháu gái tên gì ấy nhỉ? À đúng rồi, tên là Lâm Thi Thi. Bà cụ mở miệng. Nó tên là Lâm, gì đó. Vừa nghĩ ra tên, vừa nói ra thì lại quên mất. Bà cụ hơi cuống, mím môi mấp máy, mà không thể nói thành lời. Bà đừng vội, không nhớ ra cũng không sao. Tôi an ủi một câu, rồi gọi điện thoại. Lúc này trên một con phố không xa, Lâm Thi Thi đang ngồi trong xe Bentley, sắc mặt lạnh lùng. Người bên cạnh không dám thở mạnh. Là tôi trông coi sơ suất, để lão phu nhân đi lạc. Người phụ nữ không nói gì, sát khí tỏa ra quanh người khiến trợ lý run rẩy. Lão phu nhân phần lớn thời gian đều ngơ ngẩn. Ai ngờ hôm nay lại tỉnh táo bất ngờ, lợi dụng lúc người không chú ý lén ra khỏi nhà. Xem lại camera mới phát hiện, lão phu nhân tự mình đi xe buýt đến tận ngoại ô. Chỗ này khá lụp xụp, nhiều tuyến phố không lắp camera, đành phải tìm kiếm toàn diện. Đúng lúc đó, điện thoại bỗng đổ chuông. Lâm Thi Thi lập tức nghe máy. Đầu dây bên kia vang lên giọng trầm thấp của một chàng trai xin chào. Người già nhà cô đang ở chỗ tôi. Bầu không khí trong xe lập tức đông cứng lại. Không khí lạnh hẳn mấy độ. Tất cả lập tức hành động. Có người chuẩn bị gọi cảnh sát. Cả trợ lý cũng đang truy tín hiệu cuộc gọi. Lâm Thi Thi ánh mắt sắc bén, giọng nói trầm ổn. Anh muốn bao nhiêu tiền? Đùa thôi, tôi đáp với giọng mang chút nghịch ngợm. Chỉ là muốn nhắc cô sau này chăm sóc người già cẩn thận hơn. Tiếp đó tôi báo địa chỉ và cúp máy.
Trợ lý thở phào nhẹ nhõm, vỗ ngực nói người tốt gì mà đùa dai quá. Lâm Thi Thi thì ánh mắt khẽ động, bỗng thấy giọng nói lười biếng trong điện thoại kia nghe sao quen thế. 5 phút sau, họ đến nơi bà cụ đang đứng, nhưng tôi thì đã biến mất, chỉ còn một chú đội mũ dẫn bà đứng chờ ở đó. Lâm Thi Thi hỏi bà ơi, sao bà lại đến tận đây? Lão phu nhân thần bí đáp bà đến tìm cháu rể. Nó sống gần đây. Lâm Thi Thi khẽ thở dài. Bà không có cháu rể nào cả. Không thể nào, bà thấy rồi. Bà cụ lẩm bẩm nó vô tâm lắm. Để bà lại cho chú đội mũ rồi bỏ đi. À, đưa điện thoại cho bà. Lâm Thi Thi đưa điện thoại cho bà cụ. Bà liền ghi số vừa gọi trong danh bạ vào cuốn sổ tay nhỏ. Sáng hôm sau, tôi nhận được cuộc gọi từ giáo sư hướng dẫn ở đại học làm thí nghiệm. Em lập tức đến trường một chuyến. Tôi chẳng hiểu chuyện gì, cưỡi xe điện chạy tới. Vừa vào văn phòng của giáo sư Lương ở khu thí nghiệm thành phố, đã thấy Lục Cẩm Niên và Lý Uyển Như cũng có mặt. Tôi nheo mắt lại. Tôi và Lục Cẩm Niên đều học ở Đại học Hải Thành, trường đại học tốt nhất địa phương. Lục Cẩm Niên thi đỗ với thành tích xuất sắc, còn tôi vì thành lập công ty, khó điều hành từ xa, không muốn vượt mặt quỹ đầu tư của Lục Cẩm Niên, nên cố tình nén điểm. Thi vào ngành ít người chọn nhất là năng lượng, động lực. Không ngờ, khái niệm năng lượng mới lại bùng nổ 2 năm gần đây. Lục Cẩm Niên lập tức chuyển ngành. Vậy là chúng tôi thành bạn học. Việc Lục Cẩm Niên có mặt ở đây vẫn còn hợp lý. Nhưng sao Lý Uyển Như lại ở đây? Vừa nghĩ vậy, giáo sư Lương đã nghiêm mặt nói thí nghiệm. Tư cách bảo nghiên cứu sinh của em bị hủy rồi. Tôi sững người hỏi sao lại vậy ạ? Mẹ em nói em phẩm hạnh không tốt, xuất thân cũng không phù hợp, không đủ điều kiện để được bảo nghiên. Có phải giữa em và mẹ có hiểu lầm gì không? Mau xin lỗi bà ấy đi. Tương lai của em còn dài. Đừng vì chút nóng giận mà hỏng cả tiền đồ. Lục Cẩm Niên nghe vậy lập tức thở dài. Giáo sư Lương, mẹ thí nghiệm cũng chỉ muốn tốt cho cậu ấy thôi. Nói rồi Lục Cẩm Niên quay sang tôi, cậu đã đắc tội với tiểu thư Lâm rồi. Hắn truyền lời nói muốn khiến cậu biến mất khỏi Hải Thành. Tôi phản ứng mất một lúc mới hiểu tiểu thư Lâm mà hắn nói đến là Lâm Thi Thi. Nhưng tôi chỉ mới nói với cô ấy vài câu. Hơn nữa lúc cô ấy rời đi hôm qua, cũng không có vẻ gì là tức giận. Vậy mà lại tính toán với tôi như thế. Ngược lại, Lục Cẩm Niên thì giỏi nói dối. Đang suy nghĩ thì Lục Cẩm Niên bước đến trước mặt tôi thí nghiệm. Đây là vé máy bay ba mua cho cậu. Muốn cậu ra nước ngoài tránh bão. Nếu không thì nhà họ Lục cũng không bảo vệ nổi cậu. Ánh mắt tôi thoáng hiện vẻ châm biếm. Nghe thì hay lắm. Gọi là tránh bão. Thực chất nhà họ Lục chỉ sợ bị tôi liên lụy thôi. Tôi liếc qua điểm đến trên vé máy bay. Là quốc gia xa hoa hạ nhất. Họ sợ tôi quay lại đến mức nào cơ chứ? Tôi đẩy vé máy bay trả lại. Lạnh nhạt nói không cần. Không chỉ có vé. Lục Cẩm Niên lại lấy ra một thẻ ngân hàng. Tỏ vẻ chân thành nói. Cậu sợ ra nước ngoài sống không nổi sao? Ở đây có 5 vạn tệ. Là tiền sinh hoạt tôi riêng tặng cậu. Hiện tại tôi chỉ có ngần này tiết kiệm. Cậu dùng tạm trước. Về sau có tiền tiêu vặt sẽ gửi thêm cho cậu. Đường đường là đại thiếu gia nhà họ Lục mà chỉ có 5 vạn tệ. Tôi thấy nực cười. Lý Uyển Như thì giật lấy thẻ ngân hàng trong tay tôi. Cẩm Niên, con làm gì vậy? Nhà họ Lục chịu bỏ tiền mua vé máy bay cho nó. Là đã nhân từ lắm rồi. Lý Uyển Như nhìn tôi. Ra lệnh, cậu lập tức thu dọn đồ đạc ra nước ngoài. Tôi đã giúp cậu làm xong thủ tục thôi học. Dựa vào đâu mà bà quyết định thay tôi? Dựa vào việc tôi là mẹ cậu. Huống hồ với thành tích học tập của cậu như vậy. Học cao học chỉ tổ tốn thời gian. Tốt nghiệp còn khó nữa là. Chi bằng ra ngoài đi làm kiếm tiền sớm còn hơn. Giáo sư Lương lập tức phản bác. Mẹ thí nghiệm chị hiểu lầm rồi. Bạn Lục thí nghiệm trong thời gian học. Các môn chuyên ngành đều rất vững. Lời còn chưa nói xong. Đã bị Lý Uyển Như cắt ngang giáo sư. Ông không cần bênh nó. Tôi là mẹ, tôi không hiểu nó chắc. Nó học cao học chẳng phải vì Cẩm Niên cũng học sao. Không biết soi gương mà nhìn mình đi. Xem mình là cái thá gì. Có tư cách gì so với Cẩm Niên. Lời lẽ thô tục khiến giáo sư Lương nghẹn lời. Sau đó kinh ngạc nhìn sang Lục Cẩm Niên, cậu cũng học cao học à? Tôi nhớ cậu không được bảo lưu. Cũng không thi tuyển cao học. Lục Cẩm Niên mỉm cười nhẹ. Khiêm tốn nói tôi đi theo diện đặc cách. Nếu có giáo sư đặc biệt xem trọng học sinh nào, thì có thể nhận riêng một suất đặc biệt. Điều kiện là phải là giáo sư danh tiếng. Giáo sư Lương hiểu ra. Liền hỏi vậy giáo sư đặc cách nhận cậu là ai? Lục Cẩm Niên tỏ vẻ khiêm nhường là tiến sĩ Lục. Ông ấy đã nghiên cứu thành công nhiên liệu sinh học sạch, được cấp bằng sáng chế và được phong học vị tiến sĩ. Nghe đến đây, tôi suýt bật cười. Anh nói ai là tiến sĩ Lục? Giáo sư Lương cũng kinh ngạc, anh quen tiến sĩ Lục sao?
Lục Cẩm Niên mỉm cười. Cũng là duyên phận thôi. Mẹ tôi từng tài trợ cho tiến sĩ Lục đi học. Sau khi thành công, ông ấy đến tìm gia đình tôi. Nói mẹ tôi là ân nhân cứu mạng. Những năm qua ông ấy luôn hỗ trợ kỹ thuật cho công ty nhà tôi. Chắc chắn sẽ không từ chối bất kỳ yêu cầu nào của tôi. Tôi nhướng mày. Hồi nhỏ ở nhà họ Lục, nhờ Nam Tĩnh Thư chăm sóc tôi mới sống được đến bây giờ. Sau này có năng lực, tôi mới liên lạc với Nam Tĩnh Thư lấy danh nghĩa tiến sĩ Lục, để có lý do báo đáp ơn nuôi dưỡng của bà. Những năm qua, công ty dưới danh nghĩa bà có vấn đề kỹ thuật gì, tôi đều giúp đỡ miễn phí. Từ khi nào mà tôi lại trở thành người nghe lời Lục Cẩm Niên? Thật đúng là thêu dệt quá đà. Giáo sư Lương lại tưởng thật. Tiến sĩ Lục hiện tại đang giảng dạy ở trường nào? Lục Cẩm Niên trả lời. Tôi đã đồng ý với hiệu trưởng. Sẽ mời tiến sĩ Lục đến giảng dạy tại trường chúng ta. Tốt quá rồi, giáo sư Lương phấn khởi. Nhìn sang tôi, thí nghiệm. Hướng nghiên cứu của em và tiến sĩ Lục giống nhau. Đến lúc đó tôi sẽ giới thiệu em cho ông ấy. Nếu tiến sĩ Lục chịu giúp em nói đỡ một tiếng, có lẽ cơ hội bảo lưu vẫn còn. Lục Cẩm Niên làm ra vẻ lo lắng. Giáo sư Lương như vậy có ổn không? Nhà họ Lâm là nhà giàu nhất Hải Thành. Hàng năm đều cấp kinh phí nghiên cứu cho trường mình. Giáo sư Lương không để tâm. Tiến sĩ Lục bây giờ rất nổi tiếng. Tôi nghe nói đại học Hớt Đốn ở nước ngoài. Cả đại học Oxford cũng gửi lời mời. Nhiều doanh nghiệp đều muốn đầu tư cho ông ấy. Nếu tiến sĩ Lục chịu ra mặt, nhà trường chắc chắn sẽ chọn ông ấy. Lục Cẩm Niên giả vờ thở dài. Nhưng tiến sĩ Lục nể mặt mẹ tôi. Nếu là tôi, ông ấy chắc chắn sẽ hết lòng giúp đỡ. Nhưng thí nghiệm là con riêng của ba tôi, đối lập với mẹ tôi. Thí nghiệm, hay để tôi thay cậu hỏi giúp tiến sĩ Lục nhé. Tôi lạnh nhạt đáp lại hai chữ. Không cần. Giờ phút này Lục Cẩm Niên chẳng khác gì một tên hề nhảy nhót. Tôi khẽ nhếch môi. Trực tiếp nói với giáo sư Lương, giáo sư. Không cần phiền thầy nữa, thầy biết mà. Tôi vốn dĩ không muốn học cao học. Giáo sư Lương ngẩn người. Trên mặt đầy vẻ tiếc nuối. Là thầy phát hiện ra tôi có thiên phú trong chuyên ngành, nên mới kiên quyết đề xuất cho tôi bảo lưu. Không ngờ mọi chuyện lại thành ra thế này. Vậy để tôi viết thư giới thiệu việc làm cho em. Lý Uyển Như bĩu môi khỏi tốn công. Đắc tội với tiểu thư Lâm rồi. Còn muốn tìm việc ở Hải Thành sao? Nằm mơ đi, giáo sư Lương nhíu mày. Tôi không tin thật sự có người có thể một tay che trời ở Hải Thành. Nếu thực sự không tìm được việc, về đây làm trợ giảng cho tôi. Tôi nhất định sẽ dạy dỗ em thật tốt. Tôi cảm thấy một dòng ấm áp dâng trào trong lòng. Giải thích, thưa giáo sư. Giữa tôi và tiểu thư Lâm chỉ là hiểu lầm nhỏ. Chỉ cần làm rõ là được. Thầy không cần lo. Giáo sư Lương thở dài, nếu làm rõ được thì hãy quay lại. Làm học trò của tôi tiếp. Tôi nhìn thấy kỳ vọng trong mắt thầy. Giọng trầm xuống, được. Tôi sẽ quay lại. Về làm giảng viên ở Đại học Hải Thành cũng không tệ. Lục Cẩm Niên lại siết chặt ngón tay. Hắn không hiểu. Rõ ràng hắn mới là học sinh ưu tú. Vì sao giáo sư Lương lại coi trọng tôi, người có thành tích bình thường? Nghĩ vậy hắn càng thấy bực tức. Lại dựa vào Lý Uyển Như. Đột nhiên lên tiếng, thí nghiệm. Chẳng lẽ cậu còn muốn tiếp tục dây dưa với tiểu thư Lâm sao? Cô ấy đã kết hôn rồi. Cậu như vậy thật sự không đúng. Lý Uyển Như bỗng nhiên lửa giận bùng lên. Bốp một tiếng. Tiếng tát vang dội khắp văn phòng. Tôi cảm thấy má bỏng rát. Không thể tin được nhìn Lý Uyển Như. Không ngờ bà ta lại dám ra tay trước mặt giáo sư Lương. Lý Uyển Như không hề có chút xấu hổ. Chỉ tay vào mặt tôi mắng, thằng nhãi kia. Mấy năm không gặp. Tao thấy mày quên mất quy tắc trong nhà rồi. Mau xin lỗi anh mày. Hứa rằng sẽ không bao giờ tiếp xúc với người nhà họ Lâm nữa. Ánh mắt tôi dần lạnh lẽo. Chỉ còn lại vẻ sắc bén. Xem ra lời tôi nói hôm đó là lần cuối. Bà ta căn bản không để vào tai. Vẫn coi tôi là đứa con ngoan dễ bắt nạt. Lấy Lục Cẩm Niên làm trung tâm mà sống. Đã không thể nói lý, thì đừng trách tôi không khách khí. Lục Cẩm Niên đứng bên cạnh nhìn. Trong lòng nổi lên niềm đắc ý. Tôi chậm rãi bước đến trước mặt hắn. Lục Cẩm Niên cứ tưởng tôi sắp xin lỗi. Khóe môi không kìm được cong lên. Nhưng ngay giây sau tôi bất ngờ giơ tay. Tát mạnh hai cái liên tiếp vào mặt hắn. Bốp bốp, Lục Cẩm Niên choáng váng. Tạm thời bị đánh ngẩn người. Lý Uyển Như hét lên, lao tới Lục thí nghiệm. Mày dám làm vậy sao? Tôi không quay đầu lại. Ánh mắt u ám. Toàn thân giống như quỷ dữ từ địa ngục bò lên. Tôi tỏa ra sát khí lạnh lẽo như muốn giết người. Lý Uyển Như bị tôi dọa cho chết đứng. Đứng im tại chỗ run rẩy, mày định làm gì? Thằng bất hiếu, tao là mẹ mày đấy. Đã nói mẹ bất xứng, thì đừng trách con bất hiếu. Giọng tôi lạnh như băng, từng chữ từng câu. Đừng chỉ tay vào cuộc sống của tôi nữa. Nếu bà dám làm gì tôi thêm lần nữa,
tôi sẽ trả lại gấp đôi lên người Lục Cẩm Niên. Nói xong tôi thu lại ánh mắt, cúi đầu thật sâu với giáo sư Lương. Cảm ơn thầy đã chăm sóc suốt 4 năm qua. Tôi sẽ quay lại. Nói xong câu ấy, tôi không do dự quay người rời khỏi. Cho đến khi bóng dáng tôi biến mất khỏi phòng, Lý Uyển Như mới bừng tỉnh, vội vàng chạy đến trước mặt Lục Cẩm Niên. Cẩm Niên, con không sao chứ? Thằng nhãi kia lại dám ra tay với con. Nó thật sự dám làm loạn rồi. Lục Cẩm Niên sờ lên gương mặt đang sưng đỏ, tức giận nghiến răng, nhưng vẫn hỏi tỉnh táo hắn lấy đâu ra tự tin như vậy. Lý Uyển Như khựng lại. Chẳng lẽ tiểu thư Lâm thật sự để mắt đến nó? Không thể nào. Nó đã kết hôn rồi mà. Tiểu thư Lâm sao có thể thích một kẻ có vợ? Lục Cẩm Niên cũng nghĩ vậy. Nhưng vừa nhớ đến gương mặt điển trai của tôi, lại cảm thấy hơi do dự. Giáo sư Lương đã bị một loạt biến cố làm kinh ngạc. Ông nhìn Lý Uyển Như với ánh mắt không thể tin. Nghe bà ta tuôn ra lời thô tục, không nhịn được nghĩ rốt cuộc đây là mẹ ai vậy? Không biết có phải do tâm lý không? Giáo sư Lương bỗng cảm thấy hai người này nhìn thế nào cũng có nét giống nhau. Tôi vừa ra khỏi cổng trường, ký danh đã gọi điện đến lão đại. Tôi tra rõ rồi, biết vì sao Lâm Thi Thi nói đã kết hôn, nhưng lại không nhận ra anh rồi. Tôi đẩy chiếc xe điện, toàn thân trống rỗng cô đơn, dùng đầu lưỡi liếm vết sưng ở khóe miệng, giọng hơi khàn nói mau nói đi. Thực ra nhà họ Lâm bề ngoài có vẻ huy hoàng, nhưng là một gia tộc lớn. Những năm gần đây nội đấu rất dữ. Lão gia thiên vị đại phòng, muốn giao quyền cho bên đó. Lâm Thi Thi là con gái út luôn bị đè ép. Mấy năm trước lão gia chọn vài người không ra gì, muốn ép cô ấy kết hôn để liên minh. Khi đó cô ấy phản đối dữ dội. Cho đến khi Lâm Thi Thi nói mình đã đăng ký kết hôn với một người bình thường, chuyện đó mới dừng lại. He he, nói đến ông chồng đó cũng thú vị. Chưa từng lộ mặt trước công chúng, cũng chưa bao giờ tham gia bất kỳ tiệc tùng nào của nhà họ Lâm. Tổng kết lại, chỉ có một sự thật, đó là ký danh cố tình giữ bí mật. Còn chưa nói hết, tôi đã bừng tỉnh. Cậu tra được lịch trình và cách liên hệ với anh ta chưa? Ký danh nghẹn lại một giây rồi đáp có. Tôi sẽ gửi lịch trình vài ngày tới cho anh ngay. Còn số điện thoại riêng thì tra không ra được không sao. Tôi sẽ đón đường hắn. Người như Lâm Thi Thi, thông tin cá nhân là bảo mật nhất. Không tra được cũng bình thường. Ký danh lập tức hóng chuyện hỏi. Xung quanh hắn toàn là vệ sĩ, không dễ tiếp cận. Anh định dùng cách mạnh hay tạm thời nhún nhường? Tôi khẽ cong môi cười lười nhác. Tòa nhà tập đoàn Lâm Thị nằm tại trung tâm thành phố Hải Thành, là một tòa cao ốc biểu tượng vươn thẳng lên mây, cho thấy nhà họ Lâm giàu có đến mức nào. Tôi chỉnh lại bộ đồng phục giao hàng trên người, ôm một kiện hàng đi vào bên trong, nói với Lễ Tân đây là chuyển phát nhanh cho tiểu thư Lâm, cần cô ấy ký nhận trực tiếp. Sau khi Lễ Tân gọi cho phòng thư ký, tôi mới được phép lên lầu. Tôi bước vào thang máy riêng, đi thẳng lên tầng cao nhất, tầng 88. Ra khỏi thang máy, dưới sự dẫn dắt của thư ký, tôi thuận lợi đến văn phòng tổng giám đốc, gõ cửa. Bên trong vang lên một giọng nữ dễ nghe, vào đi. Tôi thở phào nhẹ nhõm. Tưởng chừng sắp gặp được Lâm Thi Thi, thì một bóng người cao lớn bỗng chắn trước mặt tôi. Trợ lý Dạ Dạ cau có đánh giá tôi. Lục tiên sinh sao lại là anh? Dạ Dạ sắc mặt rất khó coi, vẫy tay gọi hai vệ sĩ. Sao lại thế này? Không có thẻ thân phận mà cũng vào đây được sao? Ngay cả chó cũng có thể lên tầng cao à? Các người mau đuổi hắn ra ngoài. Tôi không biến sắc, bình tĩnh nói anh có ý gì? Tập đoàn Lâm Thị coi thường nghề giao hàng bọn tôi sao? Dạ Dạ cười lạnh. Anh đúng là biết đổi trắng thay đen. Chúng tôi tôn trọng mọi nghề nghiệp. Nhưng anh là người giao hàng thật sao? Tôi bình tĩnh đáp lại. Tôi chính là. Anh tưởng tôi tin mấy lời vớ vẩn đó à? Nếu là giao hàng thật, có thẻ công tác không? Dạ Dạ vừa dứt lời, một tấm thẻ công tác liền đưa đến trước mặt hắn. Tôi nửa cười nửa không. Đúng là có thật đấy. Dạ Dạ hơi sượng mặt, lập tức mỉa mai. Không lẽ là mới đăng ký hôm nay à? Tôi mở thẻ công tác ra, trên đó ghi rõ ngày đăng ký. Dạ Dạ trố mắt. 8 năm trước, anh thật sự là nhân viên giao hàng. Làm thêm để tự lo học phí thì sao chứ? Tôi cười lười nhác, quay sang bên trong nói. Tiểu thư Lâm, giờ cô có thể phối hợp với công việc của tôi rồi chứ? Trong phòng vang lên giọng lạnh lùng. Để anh ta vào. Tôi liếc Dạ Dạ đầy khiêu khích. Thấy hắn tức đến phát điên, tôi mới vòng qua hắn bước vào. Lâm Thi Thi đang làm việc, ký xong tài liệu trên tay. Cô ấy mới ngẩng đầu lên, đôi mắt không hiện rõ cảm xúc. Tôi chỉ vào phiếu giao hàng nói, tiểu thư Lâm, ký vào chỗ này. Lâm Thi Thi nhẹ một tiếng. Khóe môi tôi dừng lại một chút.
Cô cầm bút ký tên. Lúc này tôi đột nhiên lên tiếng. Câu nói khiến người ta sững sờ. Tiểu thư Lâm, thật ra cô chưa từng kết hôn đúng không? Ngòi bút của cô dừng lại. Ngước mắt nhìn tôi. Ánh mắt sắc bén khiến tôi cảm nhận được áp lực vô hình. Tôi biết mình đoán đúng rồi. Đăng ký kết hôn tại Sở Dân Chính. Cần tự tay điền thông tin cá nhân. Không thể xảy ra sai sót. Lâm Thi Thi tuy nói với bên ngoài là đã kết hôn, nhưng cô ấy hoàn toàn không nhận ra tôi. Sau khi ký danh điều tra, sự thật chỉ có một khả năng. Lâm Thi Thi để đối phó việc bị gia đình ép cưới, đã bịa ra một người chồng không có thật. Thực ra cô ấy chưa từng đến Sở Dân Chính đăng ký. Vì vậy cô ấy không hề biết mình đã có hôn thú. Tôi nghiêm túc nói, tiểu thư Lâm, tôi biết lời tôi nói có vẻ kỳ lạ, nhưng chúng ta thật sự đã kết hôn rồi. Lâm Thi Thi từ từ ngồi thẳng lại. Gương mặt thoáng hiện ý cười giễu. Lục tiên sinh khỏi tốn công. Cho dù tôi chưa kết hôn, cũng không thể vì muốn làm nhục Lâm Tâm Giao mà gả cho anh. Tôi khựng người. Hóa ra cô ấy biết chuyện giữa tôi và Lâm Tâm Giao. Cho rằng tôi tìm cô ấy là vì báo thù, nên mới không tin lời tôi. Tôi giải thích, tôi tìm cô không phải vì Lâm Tâm Giao, mà là muốn ly hôn với cô. Tôi không quan tâm đến tình cảm của các người. Lâm Thi Thi cắt ngang lời tôi. Nhanh chóng ký xong phiếu giao hàng. Đưa trả tôi nói, đừng làm phiền tôi nữa. Nếu không đừng trách tôi không khách khí. Tôi cũng bắt đầu bực. Cô chẳng phải đã không khách khí với tôi rồi sao? Còn công khai tuyên bố muốn tôi biến khỏi Hải Thành. Lâm Thi Thi cau mày. Tôi khi nào? Chưa nói hết câu. Chuông điện thoại bỗng vang lên. Là nhạc chuông riêng của bà nội cô. Cô lập tức nghe máy. Đầu dây bên kia là tiếng của nhân viên chăm sóc, tiểu thư Lâm. Lão phu nhân lại mất tích rồi. Lâm Thi Thi lập tức đứng bật dậy. Lo lắng bước nhanh ra ngoài. Tôi định đuổi theo giải thích rõ, nhưng lại bị Dạ Dạ chặn lại. Lục tiên sinh, tôi khuyên anh nên dừng ở đây. Tôi thở dài bất lực. Bị mời ra khỏi tập đoàn Lâm Thị. Thế là tôi chậm rãi quay về nhà. Vừa về đến trước cửa, bỗng quay đầu lại, thì thấy bà lão lần trước tôi gặp, đang lén lút, rón rén theo sau tôi. Tôi định mở miệng, nhưng bà cụ đã chụp lấy cổ tay tôi. Cháu rể, đừng hòng bỏ rơi bà lần nữa. Bất đắc dĩ, tôi đành phải đưa bà cụ vào nhà. Tôi nhìn bà cụ ngồi bên bàn ăn, uống liền 3 cốc nước. Nghiêm túc nói, cháu thật sự không phải cháu rể của bà đâu. Nhưng bà cụ rất cố chấp. Vừa ôm ly nước vừa uống thêm một cốc. Tôi biết không thể nói lý được. Đành lấy điện thoại gọi lại số lần trước. Vừa đổ chuông đã có người bắt máy. Alo, tôi mơ hồ nhận ra giọng nữ quen quen. Định nói gì đó, thì bà cụ bỗng giật lấy điện thoại. Lúc này, Lâm Thi Thi đang dẫn người tìm kiếm quanh khu vực. Bề ngoài cô vẫn giữ bình tĩnh, nhưng trong lòng thì vô cùng lo lắng. Bà nội không chỉ bị Alzheimer, mà còn đã 87 tuổi. Các cơ quan trong cơ thể đều đã suy yếu. Bất cứ lúc nào cũng có thể nguy hiểm đến tính mạng. Vừa nghe điện thoại reo, cô lập tức bắt máy. Và liền nghe thấy tiếng bà nội khỏe khoắn vang lên. Con nhóc thối, đừng đến đón bà. Bà đang ở với cháu rể đây. Lâm Thi Thi chợt bừng tỉnh. Số điện thoại là của cậu con trai lần trước. Vậy nên bây giờ bà lại ở với cậu ta. Lâm Thi Thi sa sầm mặt hỏi bà ơi, bà đang ở đâu? Không nói cho con biết. Con không được đến tìm bà. Cũng không được phái người đi dò. Lâm Thi Thi nhíu mày. Che điện thoại lại. Hỏi nhỏ bác sĩ chủ trị về tình hình của bà. Có thể cưỡng chế đưa về không? Bác sĩ lắc đầu. Nhỏ giọng đáp không được kích thích cụ lúc này. Tốt nhất nên chiều theo ý cụ. Lần trước cậu thanh niên đó cũng không giống người xấu. Lâm Thi Thi siết chặt cằm. Lại nói vào điện thoại bà ơi, con phải mang thuốc cho bà. Không cần đâu. Bà mang theo rồi. Cứ yên tâm đi. Ngoan ngoãn đợi bà dẫn cháu rể về nhà. Nói xong bà cụ cúp máy luôn. Bà trả điện thoại lại cho tôi cháu rể, xử lý xong rồi. Tôi cạn lời. Kiểu người thân gì mà vô trách nhiệm đến mức này. Cứ thế giao cả bà cụ cho người xa lạ. Tôi định gọi lại, thì WeChat vang lên tiếng thông báo. Có người dùng số điện thoại gửi lời mời kết bạn. Tin nhắn để lại là cháu gái của bà. Tôi chấp nhận lời mời. Ghi chú là cháu gái. Cháu gái nhanh chóng gửi tin nhắn. Phiền anh chăm sóc bà tôi một thời gian. Gần đây sức khỏe bà yếu. Không được kích động. Tôi khẽ cười. Cầm điện thoại lạnh lùng gõ chữ đây không phải là viện từ thiện. Chưa gõ xong, thì nghe tiếng động từ bếp. Tôi vội chạy tới. Thấy bà cụ đang luộc trứng. Tôi thuận miệng hỏi bà ơi. Bà đói à, chỉ ăn trứng thôi thì không đủ đâu. Bà cụ quay đầu lại. Khuôn mặt đầy nếp nhăn nở nụ cười hiền hòa. Đắp trứng lên mặt con sẽ giảm sưng. Tôi sững lại.
Có lẽ ngay cả bản thân tôi cũng không nhận ra. Dù bề ngoài tỏ ra không để ý chuyện bị Lý Uyển Như tát hôm nay, nhưng trong lòng vẫn luôn có lớp màn mờ cách biệt với thế giới. Giờ đây, lời nói của bà cụ khiến lớp lạnh lùng ấy tan đi đôi chút. Trong nhà cũng ấm áp hơn. Tôi theo bản năng nhìn lại điện thoại thì thấy giao diện trò chuyện chuyển sang màu cam. Bạn nhận được một khoản chuyển khoản. Cháu gái gửi cho bạn 300.000 tệ. Đây là sinh hoạt phí một tuần. Nếu không đủ thì nói với tôi. Tôi nhìn màn hình nhập văn bản. Từng chữ vừa gõ liền bị tôi xóa sạch. Soạn lại tin nhắn. Được thôi, tôi không hiểu vì sao mình lại lo chuyện bao đồng như vậy. Chắc là vì số tiền kia quá lớn. Cùng lúc đó, hai bên má Lục Cẩm Niên sưng tấy đỏ ao. Lý Uyển Như vô cùng đau lòng Cẩm Niên. Thằng nhóc thối kia. Chắc chắn là vì ghen tị con cưới được Tâm Giao. Nên mới đánh con. Con đừng buồn. Đợi ba con về. Bảo ông ấy dạy dỗ thằng nhãi đó một trận. Lúc này Nam Tĩnh Thư lê thân bệnh từ trên lầu xuống. Giọng tuy yếu nhưng kiên định thí nghiệm không phải loại người đó. Chắc chắn là do các người chọc giận nó trước. Lục Cẩm Niên siết chặt tay. Cúi đầu đầy ấm ức là lỗi của con. Con không nên cầu hôn chị Tâm Giao. Nó thích chị ấy như vậy. Chắc là vì chuyện này nên mới đến làm phiền cô Thi Thi. Nam Tĩnh Thư sắc mặt tái nhợt. Toàn thân toát lên vẻ bệnh tật không đâu. Thí nghiệm từ nhỏ đã biết lễ nghĩa. Không thì cũng không cố chấp chuyển ra ngoài sống. Lý Uyển Như đầy hận ý. Chắc chắn là ra ngoài mấy năm bị người ta dạy hư rồi. Tâm hắn đen như than. Hôm nay không chỉ ra tay với Cẩm Niên, còn dám đánh cả mẹ ruột. Nam Tĩnh Thư vẫn không tin. Lục Cẩm Niên ánh mắt lóe lên. Bỗng nói mẹ à, chúng ta những năm qua đối xử với nó quá lạnh nhạt. Lời này khiến Lý Uyển Như bừng tỉnh. Không phải vì nó không về nhà sao? Phu nhân, bà đối xử với nó tốt thế, mà nó cũng không thèm về thăm. Đúng là đồ vong ân phụ nghĩa. Trong xương tủy nó chính là kẻ máu lạnh. Nam Tĩnh Thư thoáng sững lại. Nó đối với tôi chưa từng có định kiến. Chính tay tôi nuôi nó khôn lớn. Cũng từng có tình cảm. Năm đó lúc tôi rời đi còn dặn. Có thời gian nhớ về nhà thăm tôi. Vậy mà bao nhiêu năm rồi, nó chưa từng trở lại. Lục Cẩm Niên thấy bà dao động. Liên hài lòng. Lập tức đổi chủ đề mẹ. Mẹ có thể mời tiến sĩ Lục về giảng dạy ở Đại học Hải Thành không? Nam Tĩnh Thư lập tức từ chối dứt khoát. Cẩm Niên, làm người không được vong ân bội nghĩa. Tiến sĩ Lục đã giúp đỡ công ty nhà ta quá nhiều rồi. Lục Cẩm Niên không lấy gì làm lạ trước lời bà. Cười nói mẹ, con không có ý đó. Đại học Hải Thành là trường tốt nhất nơi ta ở. Biết đâu tiến sĩ Lục cũng muốn tới. Chúng ta có thể làm cầu nối cho ông ấy với nhà trường. Cũng xem như đền đáp ông ấy vì đã giúp đỡ bao năm. Nam Tĩnh Thư thấy cũng có lý. Lấy điện thoại ra mở WeChat để mẹ hỏi thử ông ấy. Tiến sĩ Lục đã giúp đỡ nhà mình nhiều năm. Ân tình cũng trả xong rồi. Nhà ta nên mở tiệc chiêu đãi một phen. Lúc đó con hỏi thẳng ông ấy chẳng phải tốt hơn sao? Lục Cẩm Niên định đợi tiến sĩ Lục đến rồi mới đề nghị. Muốn làm nghiên cứu sinh của ông ấy, chắc chắn sẽ không bị từ chối. Nam Tĩnh Thư bị thuyết phục. Bà nhắn cho tiến sĩ Lục trên WeChat, Tiểu Lục, có thời gian thì về nhà chơi một chuyến nhé. Còn tôi, khi nhìn thấy tin nhắn ấy, lòng lập tức căng thẳng. Nam Tĩnh Thư sao lại đột nhiên muốn gặp tôi? Chẳng lẽ sức khỏe của bà không ổn? Nghĩ đến tiếng ho của Nam Tĩnh Thư, tôi đứng dậy đi ra ngoài. Nếu rảnh thì tôi sẽ qua bây giờ. Tôi siết chặt cằm, trong lòng vô cùng lo lắng. Tôi vừa định ra cửa, thì Nam Tĩnh Thư mới nhắn lại trên WeChat, không cần. Thứ bảy rảnh không? Tôi muốn mời con ăn một bữa cơm. Lúc này tôi mới hiểu là mình quá lo lắng rồi. Đến nhà họ Lục ăn cơm. Khóe môi tôi hiện lên một nụ cười cay đắng. 10 năm trước khi dọn ra khỏi nhà, tôi từng quay về vào cuối tuần đầu tiên. Bước vào sân, qua ô cửa kính, tôi thấy ba người họ đang nói cười vui vẻ. Trên mặt Nam Tĩnh Thư là nụ cười rạng rỡ, mà tôi chưa từng thấy. Lý Uyển Như nói, thấy chưa? Không có mày. Họ mới là một gia đình thực sự. Nếu mày thật sự vì bà ấy tốt, thì từ nay đừng đến quấy rầy nữa. Cuối cùng tôi lặng lẽ rời đi. Mỗi năm chỉ vào sinh nhật của Nam Tĩnh Thư, mua một món quà nhỏ đặt trước cửa nhà. Bao nhiêu năm đã trôi qua, có lẽ cũng nên gặp một lần rồi. Tôi nhắn lại, lẽ ra phải là con mời bác. Hẹn gặp lúc 6 giờ tối thứ bảy, không gặp không về. Tôi gửi vị trí nhà hàng. Đến nhà họ Lục lại dễ gây thêm mâu thuẫn không cần thiết. Chi bằng hẹn bên ngoài. Nói chuyện yên tĩnh với Nam Tĩnh Thư, cũng tiện kiểm tra sức khỏe bà. Tôi rời khỏi khu chat với Nam Tĩnh Thư, phát hiện cháu gái bà gửi vài tin nhắn. Lão phu nhân càng lớn tuổi càng như trẻ con. Tính khí gấp gáp. Phải vững lòng. Lão phu nhân có chứng mất ngủ.
Ban đêm ngủ không ngon, thuốc màu xanh nước biển mỗi ngày 2 viên. Sáng và tối mỗi lần 1 viên. Liên tiếp 5 lời dặn dò. Tin nhắn cuối cùng là: trên đây là chỉ dẫn từ bác sĩ gia đình. Phiền anh giúp đỡ. Nếu bà có bất cứ dấu hiệu nào không ổn, hãy liên lạc với tôi ngay. Đọc xong, tôi lặng lẽ đi đến gần phòng. Tôi quay một đoạn video ngắn gửi cho cháu gái bà. Cách đó không xa, trên một con phố, 2 chiếc xe dừng kín đáo. Chiếc xe bảo mẫu dẫn đầu trang bị đầy đủ. Là một phòng nhỏ. Lâm Thi Thi đang ngồi trên ghế sofa làm việc với laptop. Bác sĩ gia đình của lão phu nhân ngồi ở góc, sắc mặt nghiêm trọng, căng thẳng theo dõi. Lão phu nhân vừa đổi nơi ở. Tối nay chắc chắn khó ngủ. Cơ thể bà yếu. Mất ngủ có thể khiến rối loạn nhịp tim. Sơ suất là nguy hiểm tính mạng. Chiếc xe phía sau mang theo thiết bị y tế. Phòng trường hợp khẩn cấp. Lão phu nhân hiện ở khu vực gần đó. Nếu có gì xảy ra, họ sẽ đến ngay lập tức. Lúc này WeChat của Lâm Thi Thi vang lên. Cô cầm lên xem. Biểu cảm vốn lạnh lùng của cô bỗng thay đổi chút ít. Bác sĩ gia đình lập tức hỏi: lão phu nhân gặp chuyện rồi sao? Lâm Thi Thi mím môi, đưa video cho ông xem. Trong video, lão phu nhân nằm xoài ra giường, ngủ rất say, thậm chí còn khẽ ngáy. Mới 9 giờ tối, mà bà cụ đã ngủ ngon. Thường ngày nếu bà có thể ngủ trước 1 giờ sáng thì đã là kỳ tích. Bác sĩ gia đình ngỡ ngàng. Lão phu nhân thật sự rất khác khi ở bên cậu thanh niên kia. Nếu cậu ấy có thể luôn ở bên bà, sức khỏe của bà nhất định sẽ tốt lên. Lão phu nhân đã lớn tuổi, cơ thể yếu, giấc ngủ là vô cùng quan trọng. Lâm Thi Thi siết chặt cằm, suy nghĩ về lời bác sĩ. Sáng hôm sau, trước khi ra ngoài tôi đặc biệt dặn dò bà cụ. Tôi gọi ký danh đến trông bà. Cậu ấy sắp đến rồi. Được rồi, bà cụ ngoan ngoãn gật đầu. Cháu rể, cháu đi đâu vậy? Tôi kiên nhẫn trả lời. Cháu đi gặp một người. Gặp ai thế? Bắt buộc phải gặp sao? Phải, tôi gật mạnh. Bà cụ phất tay lớn tiếng. Vậy để bà nhờ cháu gái bà giúp hẹn người đó. Cháu gái bà rất có thế lực. Bà ơi, cháu gái bà chắc không được đâu. Nhà họ Lâm là nhà giàu nhất Hải Thành. Nhà bà dù có giàu cũng không thể hơn. Ra khỏi nhà tôi lập tức đến tập đoàn Lâm Thị. Đến quầy lễ tân. Còn chưa kịp mở miệng, lễ tân đã nói, sao lại là anh nữa? Trợ lý đặc biệt đã dặn rồi. Hôm nay không có chuyển phát cho tiểu thư Lâm. Không cho anh lên. Tôi nói, tôi không đến để giao hàng. Nhưng lễ tân đã mất kiên nhẫn cắt ngang lời tôi. Vậy anh có hẹn trước không? Không có thì không thể lên lầu. Tôi đang định nói tiếp, thì lễ tân bỗng sáng mắt. Vẻ mặt bực bội lập tức biến mất. Cô ta vui vẻ nhìn người sau lưng tôi, Lục tiên sinh, anh đến rồi. Tôi quay đầu lại, thấy Lục Cẩm Niên. Hắn mỉm cười với lễ tân, tôi đến tìm tiểu thư Tâm Giao. Rồi liếc nhìn tôi, bổ sung một câu. Nhưng tôi quên đặt lịch hẹn rồi. Lễ tân vui vẻ nói, Lục tiên sinh đùa sao? Với thân phận của anh, không cần đặt lịch hẹn. Tiểu thư Tâm Giao thấy anh nhất định sẽ rất vui. Nói rồi, cô ta quẹt thẻ mở cửa cho hắn. Lục Cẩm Niên nhìn tôi, thở dài, chỉ trích, thí nghiệm. Tập đoàn Lâm Thị không phải ai muốn vào cũng được. Nếu cậu muốn dây dưa với cô Thi Thi, thì cũng đừng làm khó lễ tân ở đây. Lễ tân tỏ vẻ khinh thường, vẻ mặt đầy chán ghét. Một số người đúng là không biết mình là ai. Cũng không nhìn lại xem đây là đâu. Thưa anh, làm ơn rời đi. Đừng quấy rối tôi làm việc. Nếu không tôi sẽ gọi bảo vệ. Tôi nhướng mày. Vốn định nói gì đó. Nhưng nhìn vẻ mặt đổi trắng thay đen của cô ta. Tôi mỉm cười, là cô không cho tôi lên đấy nhé. Đúng lúc đó, sau khi xử lý xong một tài liệu khẩn cấp, Lâm Thi Thi lấy điện thoại ra liền thấy dòng tin nhắn ghim có tên Ngũ Hành Thiếu Sắt. Đó là tên WeChat của tôi. Cô ấy nhắn hỏi tình hình của bà mình, rồi nói muốn đến gặp tôi. Tôi cũng không từ chối, gửi địa chỉ trực tiếp qua WeChat. Lâm Thi Thi nhìn thấy, không ngờ lại là trước cửa tập đoàn Lâm Thị. Cô lập tức đứng dậy xuống lầu. Lễ tân đích thân đưa Lục Cẩm Niên vào thang máy riêng. Trong lúc đợi thang máy, lúc đó tôi vẫn chưa rời đi, vẫn ngồi trên ghế sofa ở sảnh chính tập đoàn Lâm Thị. Rõ ràng không có ý định rời khỏi. Lục Cẩm Niên thở dài. Cậu em trai này của tôi rất cố chấp. Đừng để thật sự khiến cô Lâm phải ra mặt. Nói xong, Lục Cẩm Niên bước vào thang máy. Khi cửa thang máy đóng lại, anh thấy Lễ Tân bước đến chỗ tôi. Khóe môi hiện lên nụ cười đắc ý. Lễ Tân dẫn theo 2 bảo vệ đứng trước mặt tôi. Lạnh lùng ra lệnh. Anh không thể ngồi đây ảnh hưởng công việc của tôi. Mau rời đi ngay. Sắc mặt tôi trầm xuống, tựa lưng vào sofa với vẻ lười nhác. Công việc của cô dễ bị ảnh hưởng vậy sao? Có lẽ nên tìm một phòng riêng để làm.
Lễ Tân tức đến nỗi phát điên. Quay sang bảo vệ, mau tống anh ta ra ngoài. Bảo vệ định tiến lên. Nhưng sảnh lớn đang ồn ào. Bỗng chốc yên tĩnh. Thang máy riêng của tổng tài từ từ mở ra. Lâm Thi Thi cùng với Dạ Dạ bước ra. Lâm Thi Thi chỉ liếc sang bên này một cái. Rồi thu lại ánh mắt. Nhìn xung quanh như đang tìm ai. Dạ Dạ thì nhận ra tình hình bên này. Bước nhanh tới. Nhíu mày nhìn tôi. Lại là anh à? Lễ Tân vội vàng tố cáo trước. Trợ lý Dạ, anh ta đòi lên lầu đưa chuyển phát cho tổng tài. Tôi không cho. Anh ta liền bám giết không đi. Tôi nhàn nhạt nói, tôi đã nói tôi không giao hàng. Lễ Tân cười khẩy, trợ lý Dạ, anh nghe thấy rồi đấy. Anh ta chẳng thèm giả vờ nữa. Trực tiếp nói muốn lên lầu tìm người. Không cho anh ta lên thì làm loạn. Tôi đang định bảo vệ đưa anh ta ra ngoài. Tôi lười biếng nhìn cô ta. Tập đoàn Lâm Thị có quy định nào? Nói tôi không được ngồi trên sofa này sao? Dạ Dạ mất kiên nhẫn nói với tôi. Vậy thì anh cứ ngồi ở đó đi. Dù sao tổng tài cũng sẽ không để ý đến anh đâu. Cô lại nhìn sang Lễ Tân. Không hài lòng nói, bây giờ quan trọng là điều hòa tầng cao nhất bị hỏng. Thợ sửa nói đã đến lâu rồi. Mà Lễ Tân lại không cho người ta lên. Là thế nào? Lễ Tân ngẩn ra, em không thấy có ai là thợ sửa cả. Dạ Dạ nhíu mày, thật không có sao. Lễ Tân lập tức gật đầu, em luôn ở đây. Hơn nữa việc tầng trên làm sao em dám sơ suất. Làm gì có chuyện không cho lên. Dạ Dạ rút điện thoại ra, vậy để tôi gọi xác nhận xem có đi nhầm chỗ không. Chưa kịp gọi. Thì giọng nói lười biếng vang lên, không đi nhầm. Đúng là Lễ Tân không cho tôi lên. Dạ Dạ và Lễ Tân đều sững sờ. Một lúc sau Dạ Dạ mới hiểu ra. Anh là thợ sửa kia sao? Sao có thể chứ? Ngay sau đó một thẻ công việc được đưa ra trước mặt cô. Trên đó ghi ngày bắt đầu làm việc là 9 năm trước. Dạ Dạ không thể tin nổi. Lại là công việc làm thêm kiếm sống của anh ta à? Tôi không phủ nhận. Ánh mắt nhìn về phía Lâm Thi Thi ở không xa. Chưa nói câu nào đã bị đuổi đi. Thậm chí còn bị vu oan. Nói tôi gây rối. Cô Lâm, Lễ Tân của cô thật có bản lĩnh đấy. Lễ Tân hoảng loạn nhìn về phía Lâm Thi Thi. Tổng tài, em. Lâm Thi Thi mặt không cảm xúc. Lạnh nhạt nói, cô bị sa thải rồi. Sắc mặt Lễ Tân lập tức trắng bệch. Không dám mở miệng cầu xin. Lúc này Lâm Thi Thi mới nghiêm nghị nhìn tôi. Cô đã điều tra tôi. Biết tôi rời nhà họ Lục từ thời cấp 2. Sau đó vừa học vừa làm để tự nuôi sống bản thân. Hôm qua là chuyển phát nhanh. Hôm nay lại là thợ sửa. Rốt cuộc đã làm bao nhiêu nghề rồi. Một người đàn ông kiêu ngạo như vậy lại cam lòng sa sút. Còn nhiều lần đến quấy rầy cô. Nghĩ đến đây. Chút thiện cảm vừa mới nhen nhóm. Lập tức biến mất. Trong lòng đầy sự khó chịu. Lục tiên sinh hài lòng chưa? Tôi gật đầu. Đứng dậy, cô Lâm. Cô đã đến cục dân chính tra cứu chưa? Hạ Bắc Diệp không để ý đến tôi. Chỉ lạnh lùng nói với Dạ Dạ, đưa anh ta lên làm việc đi. Nhớ là đừng để tôi thấy anh ta nữa. Dạ Dạ kéo tay tôi. Tiểu thư Hứa, bên này đi. Tôi khuyên anh nên từ bỏ. Cho dù cố hết sức để đường đường chính chính bước vào tầng cao nhất. Sếp chúng tôi cũng sẽ không thèm nhìn anh một cái đâu. Tuy thân phận chuyển phát nhanh và thợ sửa đều là thật. Nhưng anh cứ đến tập đoàn Hạ Thị. Ai cũng biết là vì lý do gì. Hạ Bắc Diệp cũng không nhìn tôi nữa. Lấy điện thoại ra. Gọi cuộc gọi thoại qua WeChat cho Ngũ Hành Thiếu Sắt. Đúng lúc đó. Điện thoại của Hứa Nam em reo lên. Khi tiếng chuông vang lên. Hạ Bắc Diệp hơi sững lại. Cô quay đầu nhìn về phía Hứa Nam em. Ngũ Hành Thiếu Sắt là anh ta sao? Hứa Nam em nghe máy. Alo. Nhưng điện thoại của Hạ Bắc Diệp lại không có âm thanh. Cô nhìn lại mới phát hiện. Đối phương đang trong cuộc gọi. Cuộc gọi thoại WeChat chưa từng kết nối. Là cô đã nghĩ nhiều rồi. Mà lúc đó, trong đại sảnh đang có vài người gọi điện. Không thể phân biệt ai là người cần tìm. Đúng lúc này, Ngũ Hành Thiếu Sắt gửi tin nhắn, xin lỗi. Hiện giờ không tiện gặp. Hẹn dịp khác nhé. Tầng cao nhất. Hứa Nam em vừa nhận điện thoại từ ký danh. Vừa gửi tin nhắn cho cháu trai. Ký danh vui vẻ hả hê, đại ca. Anh làm được không đấy? Đã bao nhiêu năm rồi không làm thợ sửa nữa. Hứa Nam em lạnh nhạt nói, nếu anh rảnh, thì giúp tôi tra số điện thoại cá nhân của Hạ Bắc Diệp. Đỡ phải lần nào cũng tìm anh ta. Nếu có số, tôi sẽ mỗi tiếng gọi cho anh ta một lần. Nhắc anh ta đi cục dân chính tra. Dưới cơn oanh tạc dữ dội. Dù anh ta không tin chuyện hoang đường này, cũng sẽ phải đi tra thử. Ký danh lập tức nói, sao có thể tra được? Anh không biết sao? Trên mạng không có thông tin gì về anh ta cả. Tôi đã tốn rất nhiều công sức mới tra được lịch trình cá nhân của anh ta. Vậy là anh vô dụng. Hứa Nam em cúp máy.
Thấy Dạ Dạ bên cạnh lộ vẻ khinh thường, cô hứa, số điện thoại cá nhân của sếp chúng tôi là bảo mật, người thường không thể lấy được. Hứa Nam em cố tình trêu cô. Vậy cô tin không? Sau này tôi không chỉ có số điện thoại sếp cô, mà còn có cả WeChat của anh ta. Làm thủ tục ly hôn khá rắc rối. Sau này chắc chắn sẽ còn liên lạc nhiều với Hạ Bác Diệp. Dạ Dạ bật cười. Đúng là mơ giữa ban ngày. Lúc này điện thoại Hứa Nam em vang lên. Là tin nhắn WeChat của cháu trai gửi tới. Có việc cứ gọi tôi bất cứ lúc nào. 10 phút sau, Hứa Nam em đã sửa xong máy lạnh. Anh phủi tay nói, lưới lọc dùng quá lâu. Bị bám bẩn. Ảnh hưởng đến khả năng làm mát. Rửa sạch thay mới là được. Dạ Dạ thấy anh ta làm việc nhanh gọn, lập tức bớt ác cảm. Để tránh anh lại tìm gặp sếp, Dạ Dạ đích thân tiễn anh ta xuống lầu. Ra đến cửa, cô đầy ẩn ý nói, cô hứa, sau này tầng cao nhất sẽ không còn chuyển phát nhanh gì cả. Cũng sẽ không có thiết bị điện nào trục trặc đâu. Hứa Nam em hiểu ý cô, chỉ mỉm cười, buổi trưa gặp nhé. Anh xoay người rời đi. Dạ Dạ cũng không để ý lời đó. Trở lại tầng trên. Buổi trưa Hạ Bác Diệp có một bữa tiệc xã giao. Anh không thích tiệc tùng, nhưng đã về nước, cũng phải tôn trọng văn hóa bàn tiệc của Hoa Hạ. Những dịp như thế này không nhiều. Dạ Dạ theo suốt buổi. Họ đến một nhà hàng tư nhân. Nhìn các nhân viên mặc đồng phục thống nhất, Dạ Dạ bỗng dưng căng thẳng. Sinh viên làm thêm, chọn nhiều nhất là phục vụ nhà hàng. Cô đảo mắt quan sát, gần như nhìn từng nhân viên một, không thấy. Lúc này Dạ Dạ mới thở phào, nhưng rất nhanh lại thấy bản thân buồn cười. Hứa Nam em đã làm chuyển phát nhanh và thợ sửa, sao có thể còn làm việc khác? Đúng là bị câu buổi trưa gặp kia làm cho thần hồn nát thần tính. Dạ Dạ thả lỏng bước vào phòng riêng. Khi món ăn được mang lên, đầu bếp ra chào, cảm ơn mọi người, hôm nay các món có hợp khẩu vị không? Giọng nữ quen thuộc vang lên khiến Dạ Dạ giật mình. Cô quay đầu như gặp ma. Thấy Hứa Nam em đội mũ đầu bếp đứng ở cửa. Trên mặt anh là nụ cười nhẹ. Giới thiệu sơ lược về món ăn hôm nay. Cuối cùng đi tới bên Hạ Bác Diệp. Khẽ nói, Hạ tiên sinh, đi cục dân chính tra thử đi. Hạ Bác Diệp siết chặt cằm. Khuôn mặt luôn điềm tĩnh của anh giờ cũng hiện chút dao động. Dạ Dạ thì kinh ngạc nhìn anh ta. Anh là bếp trưởng, còn có chứng chỉ đàng hoàng. Hứa Nam em đưa tay vào túi, muốn lấy ra thẻ đầu bếp, nhưng vô tình làm rơi. 1, 2, 3, tổng cộng 5 thẻ công việc khác nhau. Dạ Dạ nuốt nước bọt. Anh có 5 công việc làm thêm. Hứa Nam em, chưa hết đâu. Dạ Dạ vừa thở phào, đã nghe anh thản nhiên nói, còn vài cái không mang theo. Dạ Dạ. Hứa Nam em mỉm cười nhìn Hạ Bác Diệp. Hạ tiên sinh cần gì tôi cũng làm được. Chắc hẳn Hạ tiên sinh cũng không muốn tôi tiếp tục quấn lấy đâu. Vậy chi bằng đi tra thử xem. Hạ Bác Diệp mặt lạnh như tiền. Ánh mắt đào hoa của người phụ nữ kia như phủ sương mù. Mỗi lời cô nói ra đều như mang chút tình ý, khiến những người trong bàn ăn không khỏi nhìn về phía anh. Sắc mặt Hạ Bác Diệp lập tức u ám, vẫn không để ý đến Hứa Nam em, chỉ nhìn Dạ Dạ, tra xem. Hứa Nam em trong lòng vui mừng. Cuối cùng người đàn ông này cũng bị anh thuyết phục rồi. Nhưng ngay sau đó lại nghe anh lạnh lùng nói, ai tiết lộ lịch trình của tôi? Dạ Dạ bước lên một bước, lại chắn trước Hứa Nam em. Cô Hứa, mời lập tức rời khỏi đây. Hứa Nam em lại bị đuổi khỏi phòng riêng, đứng ngoài thở dài. Hạ Bác Diệp này sao cứ không chịu tin mình? Dù anh có kiên nhẫn thế nào, lúc này cũng bắt đầu thấy phiền. Anh không rời đi mà đứng chờ bên ngoài. 2 năm nay, khi nào từng bị đối xử như vậy? Càng nghĩ càng bực. Hứa Nam em lấy điện thoại ra muốn tìm người trút giận, nhưng lật xem WeChat lại chẳng thấy ai phù hợp. Bèn đăng một dòng trạng thái. Trong phòng riêng, mọi người vừa ăn vừa trò chuyện, vây quanh Hạ Bác Diệp. Anh nghe một lúc cảm thấy phiền, lấy điện thoại ra giả vờ bận. Chán trường mở phần bạn bè, thấy Ngũ Hành Thiếu Sắt 2 phút trước đăng trạng thái. Không nổi giận, với cháu trai phải có kiên nhẫn. Hạ Bác Diệp hơi sững người, lập tức nhắn cho Ngũ Hành Thiếu Sắt, ngài bao nhiêu tuổi rồi? Đã có cháu trai sao? Không thể để một ông lão chăm sóc bà cụ chứ. Ngũ Hành Thiếu Sắt, Ngũ Hành Thiếu Sắt, anh nói trạng thái tôi đăng hả? Cái đó là chửi người đấy. Có một người mãi không hiểu lời tôi nói. Hạ Bác Diệp lúc này mới nhận ra mình vừa làm trò cười, bèn gửi một tin nhắn để che giấu sự lúng túng. Bộ não là vật dụng hàng ngày, anh ta lại coi là đồ trang trí. Ngũ Hành Thiếu Sắt sẽ mắng anh, mắng thêm vài câu cũng đáng. Hạ Bác Diệp dỗ dành, chúng ta chỉ mắng người, đừng mắng anh ta là Ngũ Hành Thiếu Sắt nữa.
Nể anh biết ăn nói thế này. Tối nay cho lão Phật ra thêm món nhé. Cụ có kiêng gì không? Hạ Bắc Diệp, bác sĩ nói ít ăn đồ ngọt và cay. Còn lại thì tùy ý. Ngũ hành thiếu sắt, được. Hai người trò chuyện, khiến Hạ Bắc Diệp cảm thấy như đang nói chuyện với bạn cũ. Rất dễ chịu, anh bỗng hỏi. Tối nay có thể đến thăm bà được không? Ngũ hành thiếu sắt. Đương nhiên, luôn hoan nghênh. Sau đó gửi một địa chỉ cụ thể có số nhà. Hạ Bắc Diệp ghi nhớ địa chỉ. Trả lời, vậy xin phép làm phiền. Tối nay anh nhất định phải đưa bác sĩ gia đình đến kiểm tra sức khỏe cho bà. Không thì không yên tâm. Ngũ hành thiếu sắt không trả lời nữa. Hình như anh ta rất không thích người khác khách sáo như vậy. Hạ Bắc Diệp âm thầm ghi nhớ sở thích nhỏ của anh ta. Tổng giám đốc Hạ đang nhắn tin cho bà Hạ đấy à? Người bên cạnh bỗng xen vào một câu. Trên mặt cười không giấu nổi. Khóe môi Hạ Bắc Diệp cong lên nhẹ nhẹ. Anh cất điện thoại nhìn người vừa nói. Kể từ khi anh lên làm CEO tập đoàn Hạ Thị, bà Hạ lại chưa từng xuất hiện trước công chúng. Nhiều người đã nghi ngờ sự tồn tại của bà Hạ. Vì vậy anh không phủ nhận, coi như ngầm thừa nhận. Người đó liền nịnh nọt, tổng giám đốc Hạ thật biết giữ mình. Trung thủy với bà Hạ. Vị bếp trưởng kia đẹp trai biết bao. Tổng giám đốc cũng không động lòng. Thật là hình mẫu của tôi. Những người khác thấy vậy lập tức hùa theo. Chúng tôi thật sự rất tò mò về bà Hạ. Rốt cuộc là người thế nào mà chiếm được trái tim tổng giám đốc Hạ? Chắc lão phu nhân rất hài lòng với cháu dâu này. Mọi người đều ngầm hiểu. Quan hệ giữa Hạ Bắc Diệp và nhà họ Hạ không tốt. Người duy nhất anh đặt trong lòng là lão phu nhân Hạ. Hạ Bắc Diệp cụp mắt, lạnh nhạt nói, bà thật sự rất thích cô ấy. Bên ngoài, Hứa Nam em đang buồn chán đợi. Bỗng một giọng quen thuộc vang lên. Hứa Nam em. Anh quay đầu lại đối diện với gương mặt tuấn tú quen thuộc. Hạ Tử Thần mặc vest đen. Gương mặt vốn luôn ôn hòa dịu dàng, lúc này lại lạnh lùng nhìn anh. Quả nhiên anh ở đây. Hứa Nam em lúng túng. Lúc đại học anh luôn một mình, như một kẻ độc hành. Hạ Tử Thần nhiệt tình cởi mở, bám theo anh, coi như là người bạn duy nhất của anh. Chỉ là giờ hai người có phần khó xử. Anh do dự, có chuyện gì sao? Hạ Tử Thần cười lạnh. Hứa anh đã nói cho tôi biết thân phận của anh. Tại sao anh lại giấu tôi? Cả đời tôi ghét nhất là tiểu tam và con riêng. Vậy mà tôi lại ngu ngốc đuổi theo người như anh suốt 4 năm. Thú vị lắm à? Ngực Hứa Nam em chợt đau, như bị một bàn tay lớn siết chặt. Anh vẫn không hiểu. Rõ ràng Hạ Tử Thần nói sẽ cho anh một bất ngờ trong lễ tốt nghiệp. Hy vọng anh đừng từ chối nữa. Tại sao lại cầu hôn Hứa anh? Thì ra là vậy. Nhà anh không êm ấm. Hình như còn có một em gái con riêng. Chỉ cần Hứa anh nói ra thân phận anh, đã dễ dàng đập vỡ tình bạn 4 năm. Hứa Nam em lùi lại một bước kéo giãn khoảng cách. Hạ Tử Thần lại tiến lên chất vấn. Anh không có gì muốn giải thích với tôi sao? Giải thích gì? Giải thích vì sao anh là con riêng. Vì sao lại được sinh ra từ bụng của Lý Uyển Như? Hứa Nam em bật cười, không có. Anh xoay người muốn rời đi. Đường không cùng, không thể đồng hành. Đã xem thường xuất thân của anh. Vậy không cần làm bạn nữa. Dáng vẻ quyết tuyệt đó khiến Hạ Tử Thần bỗng khó chịu. Bóng dáng cô gái kia càng lúc càng xa. Tim anh bỗng nhói lên. Không kịp nghĩ nhiều đã túm lấy cánh tay cô. Anh không được đi. Hứa Nam em quay đầu, còn chuyện gì? Hạ Tử Thần mặt căng cứng. Anh cảm thấy vẻ lạnh nhạt xa cách của Hứa Nam em thật tàn nhẫn. Lửa giận bùng lên trong lòng, lại xen lẫn một sự bối rối kỳ lạ. Rõ ràng là anh buông tay trước. Sao giờ lại giống như bị vứt bỏ vậy? Anh châm chọc, anh vẫn còn làm thêm ở đây. Chắc là chưa tìm được việc chính thức. Hứa Nam em, hay là làm trợ lý đời sống cho tôi đi. Hứa Nam em gạt tay anh ra, lạnh lùng từ chối. E rằng tôi không làm được. Hạ Tử Thần lại nói, không cần làm gì cả. Tôi có một căn hộ gần công ty. Anh chỉ cần ở đó chăm sóc sinh hoạt hàng ngày cho tôi là được. 1 tháng trả anh 5 vạn, đủ không? Ánh mắt Hứa Nam em lạnh hẳn, giọng nói như gió mùa đông. Anh muốn tôi làm tình nhân cho anh. Hạ Tử Thần cười khinh bỉ, cái đó anh chắc chắn làm được. Dù sao mẹ anh cũng là tiểu tam. Từ nhỏ đã thấy nhiều. Cũng coi như gia truyền rồi. Tôi tin anh rất chuyên nghiệp. Hứa Nam em lập tức tát thẳng vào mặt anh. Hạ Tử Thần, anh đủ rồi đấy. Hạ Tử Thần bị đánh nhưng không giận, trái lại còn cười. Ánh mắt anh cố chấp và lạnh lẽo. Hứa Nam em, anh tin không? Nếu tôi không cần anh, cả Hải Thành này sẽ không ai dám cần anh. Việc làm và chồng, anh chẳng có nổi thứ nào. Cuối cùng chỉ có thể làm đồ chơi cho người ta. Đã thế thì, sao không chọn tôi? Ít nhất tôi từng là bạn học.
còn có thể thương hoa tiếc ngọc với anh hơn một chút. Tôi cho anh thời gian suy nghĩ. Đổi ý thì cứ đến tìm tôi. Anh có số của tôi. Hạ Tử Thần để lại câu đó rồi bước đi. Hứa Nam Em cười khẩy tự giễu. Quay người lại. Bỗng nhìn thấy Hạ Bắc Diệp đang đứng ngay trước cửa phòng riêng. Hạ Bắc Diệp không thích xã giao. Cuối cùng vẫn lấy cớ định đưa Diệp Diệp rời đi. Không ngờ vừa bước ra khỏi phòng, đã chứng kiến cảnh tượng hành lang không xa kia. Ánh mắt anh sâu thẳm khó dò, không rõ cảm xúc. Diệp Diệp thì tặc lưỡi với Hứa Nam Em. Tôi đã bảo sau khi tốt nghiệp đại học, sao anh không tìm một công việc ổn định, mà vẫn làm nhiều việc bán thời gian như vậy? Thì ra là vì Hạ Tử Thần ép đến đường cùng. Hứa Nam Em, Diệp Diệp lại thở dài. Vậy nên anh đến quấn lấy tổng giám đốc cũng là bất đắc dĩ rồi đúng không? Dù sao ở Hải Thành, dám đối đầu với nhà họ Hạ chẳng mấy ai. Hứa Nam Em hơi nheo mắt, không phản bác. 2 ngày rồi, đây là lần đầu họ có thể nói chuyện bình tĩnh như vậy. Diệp Diệp không nỡ, tổng giám đốc, hay là chúng ta giúp anh ta một chút đi. Thật là đáng thương. Hứa Nam Em như thấy được hy vọng. Đúng, giúp đỡ đứa trẻ đáng thương này đi. Cùng anh ấy đến cục dân chính làm cái thủ tục ly hôn nho nhỏ ấy mà. Công ty còn chờ lên sàn nữa đấy. Nhưng ngay khi nghĩ đến đây, Hạ Bắc Diệp lạnh lùng nói. Tôi vì một người không liên quan, mà khiến Hạ Tử Thần bất mãn. Anh sải bước đi qua Hứa Nam Em. Cô gái đáng thương kia tuy giả vờ ngoan ngoãn, nhưng trong mắt lại ánh lên sự sắc sảo và vui mừng không che giấu được. Đâu có gì đáng thương, rõ ràng là đáng ghét. Huống hồ có thể moi được lịch trình cá nhân của anh, chứng tỏ cô ta tâm cơ không ít, rất có thủ đoạn. Hành lang nhanh chóng yên tĩnh trở lại. Hứa Nam Em đứng nguyên tại chỗ, chỉ thấy Hạ Bắc Diệp thật sự lạnh lùng vô tình. Thôi vậy, cháu nói đúng. Anh ấy chỉ giận người, nên không cần giận anh ấy nữa. Hứa Nam Em ra khỏi cửa, chạy xe điện chậm rãi về nhà. Trong nhà còn một người già, không thể ở ngoài lâu. Mai tìm tiếp anh ấy cũng được. Tối đó Hạ Bắc Diệp tan làm đúng giờ, tới một khu dân cư cũ ở ngoại thành. Anh xách theo hoa quả, dựa vào địa chỉ trên WeChat tìm đến một ngôi nhà, gõ cửa. Bên trong nhanh chóng vang lên giọng nói quen thuộc của bà nội, đến rồi, đến rồi. Cửa mở ra. Hạ Bắc Diệp nhìn bà Hạ, thấy bà sắc mặt hồng hào, trông rất khỏe mạnh. Lúc này anh mới quan sát xung quanh. Trong phòng sạch sẽ gọn gàng. Căn hộ 2 phòng 60 mét vuông vô cùng ấm cúng. Trên bàn ăn bày 4 món thanh đạm, dinh dưỡng cân bằng, rất hợp với người già. Chỉ là trong nhà vệ sinh đang có tiếng nước chảy. Đó là Ngũ Hành thiếu sắt đang tắm. Cửa phòng tắm bằng kính mờ, lờ mờ có thể thấy một bóng dáng thiếu nữ uyển chuyển bên trong. Hạ Bắc Diệp như bị điện giật mà thu hồi ánh nhìn, có chút mất tự nhiên. Bác sĩ gia đình theo sau anh, đang định vào cửa thì bị anh chặn lại. Người đàn ông nghiêng người che tầm nhìn của bác sĩ, đưa tôi thiết bị. Anh ra xe đợi đi. Bác sĩ gật đầu rời đi, còn chu đáo đóng cửa lại. Hạ Bắc Diệp nhanh chóng kiểm tra huyết áp, đường huyết, nhịp tim cho bà. Có lẽ tối qua bà ngủ rất ngon. Tất cả chỉ số đều rất khỏe mạnh. Bà cụ đắc ý, cháu dâu chăm bà tốt lắm. Thấy tận mắt, Hạ Bắc Diệp cuối cùng cũng yên tâm. Ánh mắt lại liếc về phía phòng tắm, lập tức thu dọn thiết bị. Nếu bà không sao, vậy con xin phép về trước. Bà cụ sững lại, không ăn tối luôn sao? Cháu dâu nấu ăn ngon lắm đó. Không tiện lắm. Hạ Bắc Diệp đặt thiết bị kiểm tra xuống, cái này để lại đây. Mắt bà cụ đảo một vòng. Con mang đi làm gì, cháu dâu đâu có biết dùng. Với lại bà không muốn Tiểu Phương lên đây nữa. Bà muốn con đến kiểm tra mỗi ngày. Cháu đến mỗi ngày, không phải có thể gặp cháu dâu sao? Hai đứa bồi dưỡng tình cảm, là có thể chấm dứt tình trạng ly thân. Bà cụ nghĩ đến, đứa chất béo mập của bà đang vẫy gọi rồi. Hạ Bắc Diệp vừa định nói gì, tiếng nước trong phòng tắm đột nhiên dừng lại. Anh lập tức đứng bật dậy, xách hộp y tế hoảng loạn bước ra cửa. Con đi trước đây, mai con lại đến nhé. Vâng. Ngay khoảnh khắc cánh cửa đóng lại, cửa phòng tắm cũng mở ra. Không phải cảnh xuân sống động như Hạ Bắc Diệp tưởng. Hứa Nam Em mặc quần áo chỉnh tề, đang lau tóc vừa gội xong. Ủa, cháu trai bà đâu rồi? Đi rồi, bảo là không tiện. Nó cứ làm bộ làm tịch. Con thích cau có nữa. Cháu dâu này, cháu không thích nó vì điểm đó à? Mấy cái đó có thể sửa được mà. Cháu không phải cháu dâu của bà đâu. Cháu là đấy. Hứa Nam Em bất đắc dĩ. 2 ngày tiếp xúc, anh phát hiện bà cụ rất hòa ái. Chuyện gì cũng chiều theo anh. Chỉ riêng chuyện này là một mực bảo vệ Hạ Bắc Diệp. Sau khi sấy khô tóc, ăn tối cùng bà cụ. Tối 9 giờ, Hứa Nam Em đốt nhang an thần.
Bà cụ ngoan ngoãn nằm lên giường. Rất nhanh đã ngủ say. Anh làm tròn bổn phận. Còn gửi video cho cháu trai. Đối phương nhanh chóng nhắn lại, sức khỏe bà rất tốt. Cảm ơn Hứa Nam em. Anh khách sáo quá, cháu trai. Hôm nay cháu trai đó thế nào rồi? Cần giúp gì không? Hứa Nam em hiểu anh ta nhắc đến chuyện trên vòng bạn bè. Khóe môi khẽ cong, không cần. Hạ Bắc Diệp trên xe nhìn thấy đoạn trả lời này. Sự lạnh lùng trên mặt cũng dịu lại. Cô gái này không biết thân phận thật của anh. Vậy mà vẫn tốt bụng đồng ý chăm sóc bà. Hơn nữa còn tận tâm tận lực. Cuối cùng cũng không có ân oán gì. Cũng không mở miệng nhờ giúp đỡ. Đâu giống Hứa Nam em. Hai người chẳng có quan hệ gì. Lại cứ dây dưa lấy anh. Muốn lợi dụng anh để hù dọa Hạ Tử Thần. So ra thì ai cao ai thấp rõ ràng. Hạ Bắc Diệp nhắn tin, tôi nợ cô một ân tình. Sau này có chuyện cứ việc mở lời. Hứa Nam em chẳng để tâm đến câu đó. Hiện tại việc duy nhất anh cần giúp là ly hôn. Chỉ có Hạ Bắc Diệp phối hợp thì mới được. Cháu trai không giúp được. Sáng hôm sau, Hứa Nam em dẫn bà cụ đi dạo trung tâm thương mại xa xỉ lớn nhất Hải Thành. Mua quần áo thay đổi. Bà cụ là cháu trai rộng rãi. Lại rõ ràng là người già nhà giàu. Không thể để mất mặt chỗ mình được. Quả nhiên vừa bước vào cửa hàng, bà cụ đã rất tự nhiên. Tỏ ra vô cùng quen thuộc nơi đây. Bà Hạ là người thích quần áo hãng này nhất. Quản lý thương hiệu mỗi quý đều mang mẫu mới nhất. Đến nhà cho bà chọn trước. Lần này là lần đầu tiên bà đi mua tại cửa hàng. Thấy cũng mới lạ. Không xa đó Hứa Anh khoác tay Hứa Văn Tông. Nhẹ nhàng nói, bà à, ba bận như vậy. Thật ra không cần đi dạo với con đâu. Hứa Văn Tông cười chiều chuộng. Tối nay con đến nhà họ Hạ ra mắt lần đầu. Quà tặng cho các bậc trưởng bối không thể sơ suất. Đặc biệt là lão phu nhân. Hứa Anh hỏi, bà Cố nghe nói đã 87 tuổi rồi. Sao nhà họ Hạ lại coi trọng bà như vậy? Hứa Văn Tông hạ giọng. Chi chính nhà họ Hạ và Hạ Bắc Diệp luôn âm thầm tranh đấu. Muốn đoạt lại quyền điều hành. Lão phu nhân nắm trong tay 20% cổ phần. Con mà lấy lòng được bà ấy, sau này địa vị trong nhà họ Hạ sẽ vững chắc. Hứa Anh lập tức hỏi, lão phu nhân thích gì à? Hứa Văn Tông nhớ đến bà cụ mà 2 năm trước ông từng nhìn thấy từ xa. Từ tốn nói, bà ấy mắc chứng mất trí tuổi già, tính tình hơi quái gở. Nhưng lại rất thích quần áo hãng hát. Con cứ chiều theo sở thích là được. Dù không được bà yêu thích, cũng tuyệt đối đừng khiến bà chán ghét. Hứa Anh gật đầu ngay. Hai người bước vào hát house. Hứa Văn Tông ngồi trên sofa. Hứa Anh bắt đầu dạo quanh. Cô đi đến khu thử đồ. Bất chợt thấy Hứa Nam em và một bà cụ. Bà cụ vừa bước ra từ phòng thử đồ. Cháu dâu ơi, con thấy bộ này thế nào? Cháu dâu là bà cụ. Là bà nội của gã chồng đầu đường xó chợ kia. Hứa Anh cong khóe môi. Chỉ thấy Hứa Nam em lắc đầu. Bà cụ lại thử bộ khác. Hứa Nam em lại lắc đầu. Bà cụ thở dài, sao bộ nào cũng không đẹp vậy? Mặt Hứa Anh thoáng vẻ khinh thường. Không phải không đẹp. Rõ ràng là không có tiền mua. Cô bước đến, Nam em, trùng hợp quá. Đây là bà nội chồng của chị à? Sắc mặt Hứa Nam em lập tức lạnh lại. Không đáp lời cô. Hứa Anh lại nhìn về phía bà cụ, chào bà ạ. Bà trước đây chưa từng mua quần áo hãng này phải không? Quần áo ở đây từng món đều rất đắt tiền. Phải có khí chất mới mặc được. Không hợp với người bình thường đâu. Bà cụ tức tối đưa tay ôm ngực. Cô mắng ai không có khí chất đó. Sao lại vô lễ như vậy? Hứa Nam em vội đỡ bà cụ. Sợ bà vì tức giận mà gặp chuyện. Hứa Anh vẫn tiếp tục, Nam em. Với thân phận của bà chị, thật ra đi chợ đầu mối thì hợp hơn. Giá rẻ chất lượng lại tốt. Cút ngay, Hứa Nam em quát lớn. Chuyện bên này thu hút sự chú ý của Hứa Văn Tông. Ông sải bước đến, có chuyện gì vậy? Hứa Anh uất ức, ba ơi. Nam em dẫn bà nội chồng chị ấy. Thử rất nhiều đồ mà không mua. Nên con chỉ đưa ra một chút gợi ý. Hứa Văn Tông hiểu ý cô. Lộ vẻ khó chịu nhìn sang Hứa Nam em. Rồi, ông nhìn rõ bà cụ đang được Hứa Nam em đỡ. Lập tức giật nảy mình. Lão phu nhân nhà họ Hạ, gần 90 tuổi. Da nhăn nheo. Không còn nhận ra gương mặt thuở xuân. Đôi tay gầy trơ xương ôm ngực. Như thể chỉ một chút nữa là lìa đời. Hứa Văn Tông lại thấy bản thân nghĩ quá nhiều. Người có địa vị như bà lão nhà họ Hạ. Sao có thể đích thân đến cửa hàng mua đồ? Ông sợ Hứa Anh bị bà cụ vu vạ. Nên nghiêm túc nói với Hứa Nam em, đủ rồi. Chị con cũng chỉ vì tốt cho con. Cần gì phản ứng dữ dội như vậy? Làm ầm lên ở đây chẳng mất mặt à? Bà cụ lập tức nhìn Hứa Nam em, cháu dâu. Đây là ba con à? Sắc mặt Hứa Nam em lạnh lại. Chữ ba đối với anh thật xa lạ.
Tình cảm anh dành cho ông rất phức tạp. Khi còn nhỏ ở nhà họ Hứa, Lý Uyển Như không cho anh đến gần Hứa Văn Tông. Anh bé nhỏ trốn trong góc tối len lén ngước nhìn ông. Nhìn ông cười với Hứa Anh. Nhìn ông bế Hứa Anh xoay vòng. Bóng lưng cao lớn ấy như vị thần cứu thế. Vậy nên những ngày bị Lý Uyển Như đánh đập, không được cho ăn, anh từng tưởng tượng liệu ba có từ trên trời rơi xuống, bế anh ra khỏi khổ ải này không? Dù chỉ một lần thôi cũng được, nhưng không, ông chưa từng quan tâm đến anh. Lâu lâu gặp mặt, cũng chỉ dặn anh phải nghe lời mẹ. Cách sống trong nhà họ Hứa thật kỳ lạ. Dường như ai cũng chấp nhận sự tồn tại của Lý Uyển Như. Nhưng ngoài phu nhân nhà họ Hứa, không ai chấp nhận một đứa bé như anh. Hứa Nam em im lặng không trả lời bà cụ. Anh nhìn lại mấy bộ đồ đã thử, lấy ra một bộ tạm tạm ổn, đưa cho nhân viên, chuẩn bị trả tiền rời đi. Hứa Văn Tông thấy vậy nói, biết là con không có tiền, bộ này để ba trả, coi như tặng cho mẹ vợ tương lai. Hứa Anh lại đột ngột nói, ba ơi, con vừa đi một vòng, thấy bộ này là phù hợp nhất để tặng. Nhân viên bên cạnh lập tức cười nói, tiểu thư thật tinh mắt, bộ này là thêu tay hoàn toàn. Toàn Hải Thành chỉ có một chiếc, hay là cô xem thử mấy mẫu khác? Hứa Văn Tông nghe vậy mắt sáng lên, vậy chọn bộ này đi. Ông nhìn Hứa Nam em, bộ này để cho con, chị con thì chọn cái khác. Hứa Nam em ánh mắt hoa đào cụp xuống, cảm xúc không rõ. Tại sao chị lại được đi thăm nhà họ Hạ? Đây là quà tặng chuẩn bị cho bà Hạ, vì vậy tôi phải nhường cho cô ấy à? Hứa Văn Tông trách mắng, bà nội chồng con chỉ là một bà già nhỏ bé, mặc gì chẳng được, làm sao so với bà Hạ được? Hứa Nam em thái độ kiên quyết không nhường. Con không thể hiểu chuyện một chút sao? Phải tranh giành với chị con à? Hứa Nam em thấy buồn cười. Không hiểu rõ ràng là anh chọn bộ này trước, sao lại thành giành với Hứa Anh? Hứa Văn Tông lại nói, vậy đi, bộ này 50.000, ba cho con 200.000, cũng coi như thêm vào hồi môn của con. Hứa Anh dịu dàng nói, Nam em, tốt nghiệp xong con vẫn chưa tìm được việc, nhanh đồng ý với ba đi. Đừng vì giận dỗi con mà bỏ qua một món hời lớn như thế. Đến lúc hối hận cũng muộn rồi. Hứa Văn Tông cuối cùng còn uy hiếp, con suy nghĩ cho kỹ. Nếu con nhất định chọn bộ này, ba sẽ không thanh toán giúp con. Đúng là tay lão luyện trong giới kinh doanh. Vừa dụ dỗ vừa uy hiếp, chỉ để mua cho Hứa Anh một bộ đồ. Thật đúng là người cha tốt. Hứa Nam em chẳng buồn tranh cãi nữa, định lấy thẻ ngân hàng ra thanh toán. Bà cụ nãy giờ vẫn im lặng, bỗng giữ tay anh lại. Cháu dâu à, bà không muốn bộ này, xấu lắm. Hứa Nam em nhìn mà, nhưng mấy bộ còn lại càng không hợp với bà. Bà cụ rất cố chấp. Vậy thì bà cũng không muốn miễn cưỡng. Bà đã sớm mua hết toàn bộ mẫu phù hợp của mùa này. Trong cửa hàng giờ chỉ còn lại mấy mẫu bị bà loại bỏ. Làm gì còn cái nào vừa mắt. Hơn nữa nghe cuộc đối thoại, cháu dâu chị mua bộ đồ này là để tặng bà Hạ gì đó. Bà Hạ nghe quen lắm. Mình là ai nhỉ? Bà cụ hơi lú. Hứa Nam em thấy vậy không dám ép, thuận theo ý bà, vậy không lấy nữa. Hứa Văn Tông lúc này mới hài lòng. Biết điều sớm thế, có cần nói nhiều vậy không? Sau này không mua nổi thì đừng tùy tiện vào cửa hàng kiểu này, kẻo bị người quen bắt gặp lại mất mặt nhà họ Hứa. Hứa Anh cũng cười khinh, vừa nãy còn tung hứng với bà cụ, diễn như thật vậy. Chẳng qua không có tiền mua thôi. Cô bảo nhân viên đóng gói bộ đồ, rồi nhìn Hứa Nam em, cảm ơn anh đã nhường cho tôi. Sau này tôi gả vào nhà họ Hạ, sẽ giúp anh và chồng anh tìm một công việc tốt. Hứa Nam em chẳng buồn để ý, dẫn bà cụ chuẩn bị rời đi. Đợi đã Hứa Văn Tông chặn anh lại, đưa ra một tấm séc, 200.000 này con cứ cầm đi, coi như là hồi môn của con, cũng có thể trang trải cuộc sống. Hứa Nam em lạnh nhạt, không cần. Con chê ít à? Công ty nhà họ Hứa là của mẹ Hứa Anh, sau này chỉ để lại cho Hứa Anh. Đây đã là số tiền nhiều nhất ba có thể cho con. Hứa Văn Tông ra vẻ bố thí, cầm lấy 200.000 này, con và chồng con có thể mở một cái quầy nhỏ kiếm sống. Sau này cứ sống thật an phận, đừng mơ mộng mấy thứ không thuộc về mình nữa. Hứa Nam em vừa rồi còn tưởng Hứa Văn Tông ít nhiều cũng có chút tình cha, giờ chỉ thấy nực cười. Thứ gì là không thuộc về tôi? Ví dụ như dạo mấy trung tâm thương mại kiểu này, hay ví dụ như anh đang cố quyến rũ Hạ tiên sinh. Hứa Văn Tông cảnh cáo, tự mình làm chết mình, đừng kéo cả nhà họ Hứa theo. Hôm nay nhân viên chẳng qua là không dám động vào bà già này, nên mới không tính toán với các người. Đắc tội Hạ tiên sinh thì chẳng phải bà già này làm ầm lên là xong đâu. Hứa Nam em hoàn toàn tuyệt vọng, yên tâm, tôi với các người nhà họ Hứa
Sớm đã không còn liên quan gì rồi. Anh không ngoái đầu, bỏ đi thẳng. Đi xa rồi. Bà cụ nắm lấy tay anh, cháu dâu. Ba con với chị con thật xấu. Sau này để cháu trai bà bảo vệ con. Đảm bảo không ai dám coi thường con nữa. Hứa Nam em cảm thấy ấm lòng, vâng. Bà cụ lại giận dỗi. Cái bộ xấu xí đó. Thì để cho bà Hạ gì đó mà họ nói đi. Bà mới không thèm. Điện thoại bà cụ bỗng reo lên. Bà nghe máy. Đầu dây bên kia vang lên giọng Nam, mẹ à. Tối nay mẹ với Hạ Bắc Diệp về nhà một chuyến nhé. Vị hôn thê của tử thần lần đầu đến ra mắt. Bà cụ khựng lại. Những điều vẫn mơ hồ trong đầu bà. Bỗng như bị ai đó kéo bật ra. Trong khoảnh khắc lóe lên ấy, bà chợt nhớ ra mình là ai. Thì ra bà chính là bà Hạ bị người ta khinh thường đó. Nghĩ lại chuyện vừa bị nhục mạ, bà cụ lập tức nghiến răng nghiến lợi. Tối nay nhất định phải về. Bà cúp điện thoại, rồi gửi cho Hạ Bắc Diệp một đoạn ghi âm trên WeChat. Cháu trai ơi, bà bị bắt nạt rồi. Tối nay cháu nhất định phải về lấy lại công bằng cho bà nhé. Gửi xong, bà cụ kéo tay Hứa Nam em lại. Thần bí nói, cháu dâu à. Bà nhớ ra cháu trai bà tên gì rồi. Các tình yêu ơi, hãy đăng ký kênh, thả tim và bình luận điều thầm kín với mình nhé. Thương lắm các bồ nè.